Chào mừng thầy và các bạn đến với tutorial Theoretical Insight on Training Instability in Deep Learning. Thì đây là phần thuyết trình của nhóm FHD trong lab 1 của môn học nhập môn học máy do thầy Thái giảng dạy trực tiếp và hai thầy trợ giảng là thầy Đăng và thầy Tình. Thì nội dung của bài tutorial này nó được xây dựng dựa trên cái tutorial ở NRIP 2025 của Jin Fengu, Yuxian Wang và Mariam Fazol. Thì trong phần mở đầu thì ta sẽ đi từ hiện tượng thực tế đến trực giác toán học phía sau cái training instability. Thì đầu tiên chúng ta đi vào là training instability là gì. Thì chúng ta có thể hiểu là training instability là khi loss nó không còn giảm đều và mượt trong quá trình tối ưu. Loss nó có thể là bị spike, dao động hoặc tăng tạm thời sau một vài bước update. Thì điều này không nhất thiết có nghĩa là training nó đã hỏng, mà nó cho thấy là optimizer đang tương tác mạnh với loss landscape. Để mô tả loss landscape thì ta dùng khái niệm subnet. Thì subnet tại theta là agent value lớn nhất của Hessian của loss tại theta. Ta có thể hiểu đơn giản là subnet đo độ cong local quanh theta. Thì khái niệm này thì ta sẽ quay lại khi nói về cái step size lớn và S-up stability. Tiếp theo thì chúng ta thể nói đến là loss spike trong LLM pre-training. Thì đầu tiên là hiện tượng thực tế. Trong cái pre-training mô hình ngôn ngữ lớn thì loss nhìn chung nó vẫn giảm theo thời gian. Nhưng đôi khi xuất hiện những cái spike nó rất là nhỏ. Chúng ta có thể xem một cái video manim như sau. Thì các đường biểu diễn training loss minh họa cái training loss của nhiều cái kích thước mô hình khác nhau. Và điểm đáng chú ý ở đây là batch size rất là lớn, khoảng 4 triệu. Vì vậy nếu chỉ giải thích spike bằng mini batch noise thông thường thì nó chưa đủ thuyết phục. Thì ở đây chúng ta có thể thấy là hình này là phiên bản minh họa được cắt điệu lại từ loss trong tutorial, nên ta không cần đọc từng điểm dữ liệu. Mà điều cần chú ý là loss nó vẫn giảm về dài hạn, nhưng có thể xuất hiện spike trong ngắn hạn. Thì từ hiện tượng này thì ta đi đến câu hỏi chính của phần mở đầu này. Đó chính là cơ chế nào nó đứng phía sau các cái loss spike trong training. Phần mở đầu thì ta sẽ đi theo một mạch khá là đơn giản. Thì trước hết ta bắt đầu hiện thực loss spike trong cái training thực tế. Sau đó thu hẹp vấn đề để thấy rõ hơn vai trò của step size và curvature. Cuối cùng là ta dùng Dilemma, Dynamic Stability và S-up Stability để giải thích vì sao loss có thể dao động trong ngắn hạn, nhưng quá trình training nó vẫn tiếp tục tiến triển về dài hạn. Thì chúng ta sẽ đến với phần Y loss spike. Thì từ công thức update của Gradient Descent thì theta mới nó được tạo bằng cách lấy theta hiện tại trừ đi eta nhân với gradient. Thì ở đây eta chính là cái step size, tức là độ lớn mỗi bước khi update. Loss spike có thể đến từ nhiều nguyên nhân như là randomness trong data, lỗi số học như overflow, loss landscape phức tạp, hoặc là step size quá lớn so với curvature tại vùng đang set. Thì ở đây thì ta không nói step size lớn là nguyên nhân duy nhất mà nó gây ra loss spike. Ta chỉ chọn nó làm trọng tâm phân tích vì nó xuất hiện trực tiếp trong công thức update và có thể được quan sát rõ hơn trong các cái ví dụ đơn giản. Để hiểu cái cơ chế phía sau, ta không bắt đầu ngay từ cái LLM đầy đủ, vì trong đó có quá nhiều yếu tố xảy ra cùng lúc. Thay vào đó ta dùng một chuỗi ví dụ đơn giản dần, từ LLM pre-training sang full batch MLP rồi đến logistic regression. Mục tiêu là giảm bớt các yếu tố gây nhiễu để nhìn rõ hơn vai trò của eta. Thì cách làm này không có nghĩa là mọi nguyên nhân khác đã biến mất hoàn toàn, nhưng nếu loss nó vẫn dao động hoặc không giảm đơn điệu ngay cả trong các cái ví dụ đơn giản hơn thì step size lớn là yếu tố chung đáng để xem xét kỹ hơn. Đây chúng ta có thể thấy một cái video mani như sau. Thì
Sandbox đầu tiên á, nó dùng full path với gradient descent với một MLP, tức là một mô hình đơn giản hơn rất là nhiều so với LLM. Mà vì dùng full path á, thì ta giảm được ảnh hưởng của mini path sampling noise lên trong cái phần phân tích này. Tuy vậy chúng ta có thể thấy là khi cái learning rate nó lớn hơn á, thì loss nó vẫn có thể dao động và không còn giảm đơn điệu. Cái điều đáng chú ý ở đây là hiện tượng này nó xuất hiện khá là rõ dù cái thiết lập nó đã đơn giản hơn. Vì vậy cái randomness không phải là cái lời giải thích duy nhất. Ngay cả trong một thiết lập sạch hơn thì step size lớn vẫn có thể tạo ra cái training instability. Tiếp theo chúng ta có thể thấy là cái sandbox thứ hai á, nó còn đơn giản hơn nữa. Thì logistic regression á, tức là một mô hình tuyến tính nó trong cái thiết lập nó sạch hơn. Ở đây ta tiếp tục giảm bớt các yếu tố gây nhiễu. Mini path sampling noise á, thì không là còn là trọng tâm. Overflow cũng không phải là điểm chính và loss landscape nó đơn giản hơn rất là nhiều. Nhưng chúng ta có thể thấy là khi mà eta nó lớn á, thì loss nó vẫn có thể dao động và không giảm đơn điệu. Vì vậy các step size lớn vẫn là yếu tố chung xuất hiện trong các cái ví dụ này. Bây giờ thì ta xét một cái ví dụ đơn giản hơn, đó chính là gradient descent trên loss quadratic. Thì ví dụ này giúp ta thấy rõ ràng cái stability không chỉ phụ thuộc vào eta mà nó còn phụ thuộc vào curvature của loss. Chúng ta có thể thấy là khi mà eta nó nhỏ thì quỹ nó bắt đầu dao động qua lại này. Nhưng không dao động không đồng nghĩa với thất bại. Trong cái ví dụ này thì quá trình nó vẫn có thể hội tụ. Đó. Mà khi eta nhỏ so với curvature thì các bước update nó ổn định và loss nó giảm khá nhiều. Đó. Nhưng mà bây giờ đến khi mà eta nó quá lớn á, thì các cái bước update á, thì nó vượt quá xa và quỹ đạo á, nó có thể là diverge trong trường hợp quadratic. Này, chúng ta có thể xem kỹ hơn. Đấy. Tiếp theo, từ cái ví dụ quadratic thì ta chuyển sang phần lý thuyết để mô tả hiện tượng này chính xác hơn. Thì có 3 khái niệm cần nối với nhau. Thứ nhất là gradient flow, mô tả trường hợp step size tiến về không trong quá trình tối ưu gần như liên tục theo thời gian. Descent lemma cho ta điều kiện đủ để loss nó giảm đơn điệu với step size hữu hạn. Còn step size regime thì nó giúp phân biệt 3 vùng hành vi là stable, unstable burst, conversion và diversion. Gradient flow nó là giới hạn liên tục của gradient descent khi eta nó tiến về không. Khi đó thì ta thay vì nhìn từng bước update rời rạc thì ta xem quá trình tối ưu như một cái chuyển động liên tục theo thời gian. Thì trong giới hạn này thì đạo hàm của loss theo thời gian nó bằng là âm bình phương norm của gradient. Nói cách khác thì loss nó luôn giảm hoặc giữ nguyên. Vì vậy chúng ta có thể nói là gradient flow là một mốc tham chiếu nó khá ổn định. Instability bắt đầu trở nên đáng chú ý khi ta quay lại với step size hữu hạn, đặc biệt là khi cái step size lớn so với cái curvature. Tiếp theo là descent lemma. Thì descent lemma là công thức chính để hiểu cái vùng step size nhỏ. Với một cái bước gradient descent thì theta mới bằng theta hiện tại trừ eta nhân với gradient như công thức của ở lúc nãy á. Đó. Thì nếu loss là beta smooth thì ta có thể chặn loss sau bước update bằng công thức như trên slide. Ý chính ở đây á, nó nằm ở thừa số. Đó. 1 trừ eta beta trên 2 này. Đó. Nếu eta nhỏ hơn 2 trên beta thì thừa số này dương. Khi đó loss được đảm bảo là giảm sau mỗi bước update. Thì đây là điều kiện đủ cho việc giảm cái loss đơn điệu. Nếu eta vượt ngưỡng này thì ta chỉ mất bảo đảm đó. Không có nghĩa là training nó sẽ chắc chắn là thất bại. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với một cái descent lemma manim. Thì chúng ta có thể thấy đây là cách cái descent lemma nối từ
trường hợp cái step size rất là nhỏ sang vùng step size nhỏ nhưng nó hữu hạn. Ý chính là khi theta đủ nhỏ so với curvature thì ta có bảo đảm loss nó giảm sau mỗi bước update. Với loss quadratic thì curvature là lambda. Khi đó công thức update trở thành là theta nhân với 1 trừ lambda. Nếu eta nhỏ hơn một, với loss quadratic thì curvature trở thành lambda. Khi đó công thức update nó trở thành là theta nhân với 1 trừ lambda nhân eta. Đấy. Thì nếu eta nó nhỏ hơn lambda trên 2 thì các bước update nó ổn định và tiến dần về nghiệm. Còn nếu eta vượt 2 trên lambda thì bảo đảm là giảm loss bị phá vỡ. Trong ví dụ quadratic này, quỹ đạo nó có thể là diverse. Thì nhưng đây chỉ là cái trực giác về ngưỡng ổn định của một cái ví dụ đơn giản, nên không nên hiểu rằng mọi cái neural network đều thất bại ngay khi vượt ngưỡng này. Chúng ta có thể đến với step size regime. Khi eta nó rất là nhỏ, thì gradient descent gần với cái gradient flow. Thì trong vùng này thì loss nó giảm đơn điệu và quá trình tối ưu nó khá ổn định. Khi eta nhỏ hơn 2 trên beta thì descent lemma cho ta đảm bảo là giảm loss sau mỗi bước update. Thì đây là vùng ổn định mà lý thuyết cổ điển nó mô tả khá rõ. Nhưng trong cái training thực tế ta thường quan tâm đến vùng khó hơn. Loss nó có thể dao động, nó không còn giảm đơn điệu. Nhưng quá trình tối ưu vẫn chưa diverse. Đây là vùng unstable burst conversion. Thì nếu step size quá lớn thì training có thể diverse. Tuy nhiên vượt khỏi ngưỡng đảm bảo đơn điệu không có nghĩa là training tự động thất bại. Vì vậy khi nói về Instability thì ta sẽ nhìn qua là subnet. Thì tại vùng này subnet tại thời điểm T nó xấp xỉ 2 trên eta. Thì khi step size lớn thì loss nó không còn được bảo đảm sẽ giảm trên từng bước update. Nhưng loss không giảm đơn điệu không đồng nghĩa với việc training nó đã diverse. Thì ta có thể xem một cái synonym như sau. Thì ta có thể thấy là sẽ có ba cái kiểu hành vi. Với eta nhỏ thì loss nó giảm khá là đều. Với eta lớn thì loss nó có thể dao động nhưng nó vẫn hội tụ. Còn khi eta quá lớn thì quá trình tối ưu nó có thể bị diverse. Thì dynamic stability nó nói rằng là nếu gradient descent với eta lớn nó vẫn hội tụ thì trong các trường hợp điều kiện phù hợp thì điểm hội tụ không thể nằm ở vùng quá sáp. Vì vậy hai ngữ trên eta nên được hiểu là trên trục subnet, không phải trên trục loss. Nói cách khác thì subnet tại điểm hội tụ bị ràng buộc bởi ngưỡng khoảng 2 trên eta. Thì ý chính ở đây là step size lớn có thể ràng buộc điểm hội tụ không rơi vào những vùng quá sáp. Thì phần này nó chỉ nói về dynamics và subnet. Thì phần generalization nó sẽ là câu chuyện ở phần sau. Thì sau cái dynamic stability thì ta sẽ tiếp cách subnet thay đổi trong suốt quá trình training. Thì hai hiện tượng liên quan ở đây là progressive sharpening và edge of stability. Thì ba đồ thị này cũng nhìn cùng một quá trình từ ba góc độ: loss theo số bước update, subnet theo số bước update và subnet theo thời gian đã được scale bởi learning rate. Thì điểm quan trọng là sen subnet không có ổn định, không cố định. Thì khi training tiếp tục với cái eta lớn thì subnet có thể tăng dần theo thời gian. Thì hiện tượng này gọi là progressive sharpening. Thì mỗi đường ngưỡng biểu diễn giá trị của 2 trên eta tương ứng với từng learning rate khi subnet tiến gần cái ngưỡng này thì điều kiện giảm loss đơn điệu của descent lemma không còn mô tả đầy đủ cái hành vi training nữa. Còn edge of stability là vùng mà subnet nằm gần hoặc là dao động quanh.
ngưỡng 2 trên eta. Tức là trong vùng này loss nó có thể dao động trong ngắn hạn, nhưng quá trình tối ưu vẫn có thể tiếp tục tiến triển về cái dài hạn. Trước khi kết thúc phần mở đầu thì có thể thêm một vài hướng liên quan đáng để tham khảo. Thì những phần này không phải là trọng tâm chính, nhưng giúp mở rộng góc nhìn về training instability. Với cái strength center flow á, là ý tưởng là khi gradient descent dao động mạnh á, thì gradient follow á, thông thường không còn mô tả tốt quỹ đạo rời rạc nữa. Central flow á, được dùng để xấp xỉ xu hướng trung bình của trajectory trong vùng dao động đó. Với learning rate one up á, thì training bắt đầu learning rate nhỏ rồi tăng dần theo thời gian. Thì cách làm này có thể giúp ổn định giai đoạn đầu, đặc biệt là curvature tăng quá nhanh. Với subnet aware minimization á, thì mục tiêu là ưu tiên những vùng phẳng hơn của loss landscape. Phương pháp này liên quan đến việc kiểm soát subnet, nhưng không nên hiểu một lời giải trực tiếp cho loss spy. Thì ta tổng kết lại là training instability là một hiện tượng xuất hiện thật trong deep learning hiện đại. Thì loss nó có thể spike, dao động hoặc là không còn giảm đơn điệu trong quá trình training. Một cái cơ chế toán học quan trọng ở phía sau hiện tượng này đó chính là step size lớn. Khi eta tăng lên á, thì điều kiện cổ điển eta nhỏ hơn 2 trên beta có thể không còn được giữ nữa. Thì lúc đó thì loss nó không còn được đảm bảo giảm sau từng bước update. Thì trong nhiều bài toán deep learning hiện đại thì training nó có thể vận hành gần stability boundary ở nơi subnet tại thời điểm t nó nằm gần ngưỡng 2 trên eta. Thì từ đây xuất hiện những cái câu hỏi tiếp theo là nếu instability làm loss dao động thì vì sao nó đôi khi nó vẫn giúp cái optimization tiến triển tốt hơn. Thì đây sẽ là phần cầu nối sang phần tiếp theo. Phần mở đầu thì nó dừng lại ở một cái câu hỏi là vì sao training nó vẫn có thể dao động nhưng optimization vẫn tiếp tục tiến triển. Thì phần đầu tiên nó sẽ tập trung vào optimization, cụ thể là các step size lớn có thể giúp tăng tốc quá trình tối ưu. Phần tiếp theo ta sẽ chuyển sang mối liên hệ giữa step size lớn, overfitting và generalization. Thì ở đây chúng ta sẽ bước vào phần 1 của chuyên đề này. Thì ở phần mở đầu chúng ta đã thấy là tốc độ học lớn hay là last step size chính là thủ phạm gây ra cái sự bất ổn định và những cái điểm loss nó vọt lên đột ngột. Nhưng tại sao các kỹ sư deep learning lại chấp nhận sống chung với sự hỗn loạn này? Thì câu trả lời ở đây nó nằm ở cái sự gia tốc. Thì trong phần này chúng ta sẽ cùng nhau nói về một cái nghịch lý, đó là tại sao việc chủ động sử dụng tốc độ lớn, tốc độ học lớn phá vỡ các giới hạn an toàn trong toán học. Lại chính là động cơ cốt lõi giúp các mạng neuron sâu hội tụ nhanh hơn và bứt phá khỏi những môi trường rào cản tối ưu hóa truyền thống. Thì đầu tiên chúng ta sẽ ôn lại lý thuyết tối ưu cổ điển, bao gồm descent lemma, các tốc độ hội tụ chuẩn và cái Nesterov acceleration. Đây là nền tảng lý thuyết mà mọi kết quả về sau sẽ đều xây dựng trên đó. Nếu đã quen với những cái khái niệm này thì đây sẽ là phần ôn nhanh để đồng bộ. Thì phần trọng tâm ở đây là nội dung hiện đại, tức là acceleration via last step size, tức là tăng tốc độ hội tụ thông qua cái step size lớn. Thì đây là một hiến nghiên cứu khá là mới với những kết quả là với GD thông thường thì không cần momentum, nó có thể đạt tốc độ hội tụ nhanh hơn giới hạn cổ điển, và điều đó xảy ra chính xác khi cái step size đủ lớn để vi phạm điều kiện ổn định. Cuối cùng chúng ta sẽ có phần tóm tắt và câu hỏi mở. Thì như các bạn đã thấy thì trọng tâm chính là ở nội dung thứ hai, acceleration via last step size. Mọi thứ chúng ta sẽ ôn lại ở phần 1 đều phục vụ để hiểu tại sao last step size lại tạo ra cái sự khác biệt đó. Vậy cụ thể việc sử dụng bước nhảy lớn mang lại những cái lợi ích gì cho quá trình tối ưu hóa? Thì ở đây chúng ta có 3 điểm chính như sau. Thì đầu tiên nó giúp cho mô hình không bị mắc kẹt. Thì những cái bước nhảy dài tạo ra lực bật đủ mạnh để mô hình dễ dàng thoát khỏi những cái hố sâu nó chật hẹp và từ đó tìm đến những cái vùng bề mặt phẳng an toàn hơn. Thứ hai là nó đẩy nhanh cái tốc độ hội tụ. Ở những khu vực thung lũng thoai thoải hay là độ dốc thấp thường khiến cho mô hình nó bò đi rất là chậm. Bước nhảy lớn nó sẽ bù đắp lại sự thiếu hụt lực kéo này, giúp thuật toán trực nhanh về đích.
Và thứ ba là nó mở rộng phạm vi khám phá. Những bức xạ rộng cho phép là hệ thống quét qua một không gian tham số lớn hơn rất nhiều. Từ đó là mô hình có thể có cơ hội cao hơn để tìm thấy các cái đáy phẳng, nơi mang lại cái khả năng dự đoán chuẩn xác nhất khi chạy trên cái dữ liệu thực tế. Quá trình tối ưu hóa với bước nhảy lớn sẽ trải qua 3 pha rất là rõ ràng. Đầu tiên là pha bất ổn. Thì lúc này thì thuật toán liên tục dao động mạnh, quan điểm cực tiểu khiến đồ thị loss xuất hiện các gai nhọt giải vọn. Tiếp theo là pha kiểm soát. Chính sự dao động này đã tạo ra một áp lực vô hình, ép mô hình phải trượt khỏi các cái vách nhọn để di chuyển về những khu vực bề mặt phẳng hơn. Và cuối cùng là pha tăng tốc. Khi đã tìm được vùng đáy đủ phẳng để đạt trạng thái cân bằng thì sự hỗn loạn sẽ dừng lại. Lúc này mô hình nó sẽ hội tụ về đích với tốc độ cực kỳ nhanh. Và trước khi đi sâu vào từng cái kết quả lý thuyết thì chúng ta cần trang bị một cái công cụ cực kỳ quan trọng, đó chính là descent lemma hay là bổ đề giảm dần. Thì đây là bổ đề trả lời cho câu hỏi cốt lõi là khi nào mỗi bước gradient descent đảm bảo là loss giảm. Thì câu trả lời sẽ phụ thuộc trực tiếp vào cái stepsize eta, và đây chính là nền tảng để hiểu tại sao stepsize lại nguy hiểm nhưng đồng thời nó cũng rất là mạnh. Nhắc lại bước cập nhật chuẩn của gradient descent thì từ tham số hiện tại theta ta lấy là theta cộng, tức là theta mới, bằng cách là trừ đi step size eta nhân với gradient L tại theta. Thì đây là quy tắc cập nhật đơn giản nhất. Câu hỏi là theta cộng này liệu có nhỏ hơn về theta về mặt loss hay không, và nếu có thì cần điều kiện gì. Thì để phân tích loss sau bước cập nhật, ta dùng khai triển Taylor bậc 2, cụ thể là phần dư Taylor với điểm trung gian V nằm giữa theta và theta cộng. Thì bất đẳng thức cho ta là L tại theta cộng bị chặn trên bởi ba cái thành phần. Thứ nhất là L tại theta loss ban đầu. Thứ hai là tích gradient thành phần tuyến tính, và thứ ba là thành phần bậc 2 chứa norm của HCM L tại điểm trung gian V. Thì đây là một bất đẳng thức chuẩn trong cái phân tích hàm lồi smooth, và nó cho ta ước lượng từ trên cho loss mới mà nó không cần biết chính xác là hàm loss nó trông như thế nào. Bây giờ ta bước và thế bước GD vào thì thay theta cộng trừ theta bằng bằng trừ eta nhân với norm L của theta. Thì sau khi thay thế và tính toán thì ta được là L của theta cộng nó bé hơn hoặc bằng L của theta trừ đi eta nhân với bình phương norm gradient bậc 2 có hệ số là eta bình trên 2 nhân với norm của HCM. Thì ở đây ta chú ý rằng là số hạng thứ hai trừ của eta nhân với norm bình phương norm gradient luôn âm, tức là luôn kéo theo loss xuống. Nhưng cái số hạng thứ ba ở đây á, chúng ta cộng vào eta bình phương chia 2 nhân với norm HCM nhân với là chuẩn bình phương norm gradient lại kéo loss lên trở lại nếu eta quá lớn. Thì đây chính là cái sự cạnh tranh cốt lõi. Và ta nhóm lại bằng cách đặt bình phương norm gradient làm nhân tử chung, và kết quả thì chúng ta sẽ có là L của theta cộng này nó sẽ bé hơn cái cụm này. Thì biểu thức trong ngoặc tức là 1 trừ eta chia 2 nhân với HCM norm chính là chìa khóa của toàn bộ cái phân tích này. Nếu biểu thức này dương á, tức là 1 trừ eta chia 2 nhân với HCM norm nó lớn hơn 0 á, thì toàn bộ số hạng phía sau dấu trừ là dương. Và loss chắc chắn nó sẽ giảm. Từ đó ta rút ra điều kiện đủ để loss giảm mỗi bước, tức là eta nó phải nhỏ hơn 2 chia cho screamum của HCM norm, tức là nhỏ hơn 2 chia L, trong đó L là hằng số smoothness của hàm loss. Điều kiện này có nghĩa vật lý rất rõ là eta chia 2 nhân với HCM norm là thước đo mức độ cong của landscape. Tức là nếu step size quá lớn so với độ cong thì ta sẽ vọt lên và vọt qua vùng lõm và loss nó sẽ tăng lên. Và đây là kết luận: nếu điều kiện eta bé hơn 2 chia L được thỏa mãn thì loss được đảm bảo là giảm tại mỗi bước của GD. Đây gọi là warranted descent.
Và đây là lý do tại sao sách giáo khoa truyền thống luôn yêu cầu là eta nó sẽ bé hơn 2 chia cho lambda max của Hessian. Với điều kiện đó thì GD nó hoạt động như một cái downhill algorithm hoàn hảo, mỗi bước đều an toàn. Nhưng điều gì nó sẽ xảy ra nếu ta cố tình vi phạm điều kiện này khi eta vượt ngưỡng 2 chia cho L, khi descent lemma không còn đảm bảo nữa? Thì đó chính là câu hỏi mà phần còn lại của bài này nó sẽ trả lời. Chúng ta sẽ bắt đầu với một cái case study cụ thể với bài toán Logistic Regression. Thì đây là bài toán phân loại nhị phân đơn giản nhất nhưng mang lại đầy đủ các tính chất thú vị để chúng ta phân tích ảnh hưởng của cái last step size. Thì đầu tiên là hàm loss. Hàm loss là hàm cross entropy logistic chuẩn trung bình của log trên n điểm dữ liệu. Và theta ở đây là một cái vector tham số, xy ở đây là một cái feature, yi là một trong hai giá trị là -1 hoặc là +1 là nhãn. Đây là bài toán phân loại tuyến tính đủ đơn giản để chúng ta phân tích chính xác nhưng đủ phong phú để thể hiện các hiện tượng phức tạp. Tính chất đặc biệt đầu tiên của logistic loss là cell bound curvature, tức là norm của Hessian theta nó bị chặn trên bởi chính giá trị của loss L theta. Điều này có ý nghĩa cực kỳ quan trọng. Khi loss giảm thì độ cong của landscape nó cũng tự động giảm theo. Thì nói cách khác thì bài toán tự nguyện trở nên dễ hơn khi ta tiến gần đến nghiệm. Tính chất thứ hai là với dữ liệu linearly separable thì nghiệm tối ưu theta nó nằm ở vô cực. Thì GD nó sẽ đẩy theta ra mãi theo hướng phân loại đúng. Đây gọi là margin maximization. Đây là lý do logistic regression với dữ liệu separable không có minimizer hữu hạn, khiến hàm loss là một cái valley kéo dài vô hạn, không phải một Bayesian có đấy. Lý thuyết cổ điển với small step size cho tốc độ là O1/T, tức để đạt loss nó bé hơn hoặc bằng epsilon thì cần O trên 1 chia cho epsilon bước. Thì đây là tốc độ chuẩn cho bài toán convex không có strongly convex. Thì đây là điểm mấu chốt vì cái norm Hessian L theta nó bé hơn L theta, bé hơn hoặc bằng L theta. Khi ta dùng step size eta, tức là step size hiệu dụng của GD tỷ lệ với eta nhân với L của theta, thì khi log giảm thì step size hiệu dụng nó cũng giảm theo, giữ GD trong vùng ổn định một cách tự động. Thì đây là cơ chế cell regularization của loss logistic và là lý do tại sao last step size không diverge nhanh như trên hàm quadratic. Chúng ta hãy hình dung toàn bộ vùng step size eta như một cái trục số như thế này. Thì điểm quan trọng nhất là ngưỡng 2 chia cho lambda max, tức là 2 chia cho giá trị riêng lớn nhất của Hessian. Đây chính là điều kiện mà descent lemma đã cho ta. Tức là nếu eta nó nằm bên trái thì ngưỡng này thì loss đảm bảo giảm ở mỗi bước. Bên trái là ngưỡng vùng classical theory, tức là eta nó bé hơn 2 chia lambda max thì mọi thứ trong tầm kiểm soát. Thì descent lemma đảm bảo là tốc độ hội tụ có thể chậm khi với điều kiện là con số k này nó lớn, nhưng ít nhất đảm bảo được nhưng ít nhất ta có đảm bảo toán học. Bên phải là thực tế. Deep Learning thường chạy với eta vượt ngưỡng này, gọi là vùng edge of stability. Loss không giảm đơn điệu mà dao động, nhưng tốc độ hội tụ lại tốt hơn nhiều. Thay vì tức là chúng ta có là O1 trên cho eta nhân T thay vì là O trên K chia T. Thì nghịch lý này là trung tâm của toàn bộ cái bài tutorial này. Thì khoảng cách giữa hai vùng này là theory gap. Lý thuyết tại sao hiện tại không giải thích được tại sao Deep Learning hoạt động tốt ở cả vùng phải. Câu hỏi đặt ra là liệu ta có thể xây dựng lý thuyết nghiêm ngặt cho vùng unstable này không? Và câu trả lời là có. Đó chính là nội dung của phần còn lại. Thì một cái lưu ý quan trọng là với hàm loss quadratic,
Tức là với linear regression thuần túy á, thì last step size không mang lại thêm lợi ích gì. Sự tăng tốc từ last step size nó chỉ xuất hiện ở các hàm non-quadratic mà thôi. Trong đó có phần logistic regression, thì đây là điểm phân biệt quan trọng giữa các cái setting. Đây là một trong những cái đồ thị quan trọng nhất của trong bài. Thì trục hoành á, là chúng ta có thể thấy là số vòng lặp t theo cái thang log. Trục tung là loss theo thang log. Ta chạy GD với 4 giá trị step size khác nhau, từ eta với hai mũ không bằng một, màu đỏ như thế này rất lớn, xuống eta bằng hai mũ trừ 6 màu xanh dương rất là nhỏ. Thì chúng ta có thể quan sát kỹ cái đường đỏ này, tức là eta lớn nhất á, thì dao động mạnh lúc đầu, loss lên xuống thất thường, nhưng nhìn xu hướng tổng thể thì nó vẫn giảm, và sau khi một thời điểm nhất định thì nó hội tụ nhanh hơn các đường có step size nhỏ hơn. Chúng ta thấy là đường đứt đoạn T tại xấp xỉ khoảng 2 mũ 6 này, nó chia đồ thị thành hai pha như sau. Tức là bên trái là unstable phase, tức là loss dao động sharpness vượt ngưỡng 2 chia cho eta. Đi xem lemma không còn hiệu lực. Tuy nhiên khi nhìn kỹ thì chúng ta sẽ thấy là xu hướng giảm và vẫn rõ ràng, không có đơn điệu. Bên phải là stable phase, sau khi sharpness tự điều chỉnh xuống dưới 2 chia cho eta thì GD trở nên ổn định và hội tụ mượt mà hơn. Tốc độ trong giai đoạn này tốt hơn classical GD với small step size. Chúng ta hãy hình dung toàn bộ quá trình như một cái timeline, khởi đầu từ stable, GD đang chạy bình thường. Khi ta tăng step size vượt ngưỡng thì hệ thống rơi vào cái unstable phase, và khi loss dao động, khi này thì loss nó dao động nhưng cái GD nó không thất bại. Cuối cùng là sharpness tự điều chỉnh, GD quay lại với stable và hội tụ. Điểm cuối cùng trên timeline này là S, thì đây là nơi sharpness lambda max của norm Hessian L nó bằng xấp xỉ khoảng 2 trên cho eta. Thì hiện tượng này được gọi là S of stability và nó xảy ra một cách tự nhiên, không cần can thiệp. Trước khi nói về last step size thì ta sẽ cùng ôn lại bảng tốc độ hội tụ chuẩn của gradient descent. Thì đây là baseline mà mọi so sánh sau này đều dựa vào. Trường hợp yếu nhất là hàm CQ2023 nhưng không convex. GD nó cần O1 chia cho epsilon bước để đến điểm stationary với cái bình phương chuẩn nó bé hơn epsilon, bé hơn hoặc bằng epsilon. Đây là đảm bảo yếu, chỉ tìm được điểm critical, không nhất thiết là minimum toàn cục. Với hàm smooth và convex thì tốc độ vẫn là như vậy, nhưng mà epsilon bây giờ nó đo khoảng cách đến minimum nó toàn cục. Sự đảm bảo nó mạnh hơn nhưng tốc độ nó không đổi. Cột mốc quan trọng là cái hàm smooth và strongly convex này với condition k này nó bằng là L chia cho alpha. Tốc độ nó nhảy lên OK nhân với log 1 chia epsilon, hay còn gọi là linear conversion, số vòng lặp tỷ lệ với log của độ chính xác. Thì đây là cải thiện mang tính exponential so với trường hợp convex thường. Tuy nhiên K nó có thể rất lớn trong thực tế, hàng nghìn hoặc hàng triệu, khiến cái tốc độ này nó vẫn chậm. Và đây là lý do Nesterov acceleration nó ra đời bằng cách thêm một bước momentum, tốc độ cải thiện từ OK xuống O căn bậc 2 của K cho strongly convex, tức là một square root speed up. Đây là một cái accelerated rate mà tốt nhất mà lý thuyết cổ điển có thể đạt được với first order method. Thì câu hỏi đặt ra là liệu GD nó không cần momentum nó có thể đạt được tốc độ tương đương hay không? Và last step size nó chính là câu trả lời. Chúng ta sẽ thấy ngay sau đây. Thì đây là định lý chính và kết quả trung tâm của một cái nghiên cứu về GD với last step size trên logistic regression. Thì đầu tiên là thời điểm chuyển pha tau. Thì đây là số bước trước khi GD rời khỏi unstable phase. Chúng ta có thể thấy công thức như ở trên màn hình.
thì với eta nó gần bằng n, thì tức là phase transition nó xảy ra sau khoảng n bước thì đây là chi phí một lần trả trước để vào được cái stable phase nó nhanh hơn. Trong unstable phase thì chúng ta thấy là t này nó bé hơn hoặc bằng tau, tức là loss decay theo công thức này. Thì mặc dù loss nó dao động, tốc độ tổng thể vẫn là O1 chia cho eta nhân t nhanh hơn khi eta lớn. Thì đây là lý do tại sao less stepsize giúp ngay cả trong giai đoạn mất kiểm soát. Trong cái stable phase thì chúng ta có thể thấy là t này nó lớn hơn tau. Thì đây là loss decay theo công thức này. Đây là kết quả quan trọng nhất, tốc độ tỷ lệ nghịch với eta step size lớn hơn, nó hội tụ nhanh hơn. Thì tóm lại với chúng ta sẽ có ba cái effect của last step size. Thứ nhất là stable rate, nó trực tiếp thể hiện cái acceleration theo eta. Thứ hai là phase transition, step size càng lớn thì giai đoạn unstable càng lâu. Đây là trade-off lâu hơn ở đầu, nhưng sau đó có thể hội tụ nó nhanh hơn rất là nhiều. Thứ ba là lower bound, thì không có first order method nào có thể làm tốt hơn về rate 1 chia t. Last step size GD nó chạm lower bound này, nó có nghĩa là nó đạt minimax optimize rate cho bài toán logistic regression rồi. Thì chúng ta có thể thấy là đây là gradient descent tiêu chuẩn với công thức này. Mỗi bước thì ta di chuyển theo hướng gradient âm, thì tốc độ O 1 chia epsilon cho convex và O k nhân log 1 chia epsilon cho strongly convex. Và đây là Nesterov momentum, thì một biến thể thêm từ một bước trung gian. Thay vì update từ theta t thì ta update từ điểm lookahead vt này, thì điểm dự đoán tiếp theo. Đây là điểm dự đoán tiếp theo. Nhìn vào rate thì convex nó cải thiện từ O 1 chia epsilon xuống cho O trên cho 1 chia căn bậc 2 của epsilon. Thì strongly convex thì nó xuống thành là căn bậc 2 của k nhân với log chia cho 1 chia cho epsilon. Thì đây là accelerated rate tốt hơn một cách probably so với GD thường. Thì với căn bậc 2 k speed up thì đây là tính cải thiện mang cái tính lý thuyết sâu sắc. Nếu k này nó bằng 10.000 thì GD nó cần 10.000 bước, còn Nesterov nó chỉ cần căn có 10.000, tức là 100 bước thôi. Thì đây là lý do mà momentum nó được sử dụng rộng rãi trong cái deep learning. Nhưng có một câu hỏi thú vị là momentum nó có thực sự cần thiết hay không? Thì ta có thể đạt được k speed up bằng cách khác, chẳng hạn về cách tăng step size. Kết quả mà L2 regularized logistic regression mà ta sẽ thấy sau đây cho ta thấy là last step size một mình có thể đạt Nesterov rate. Thì ở đây chúng ta có thể thấy là cái trường hợp khó nhất để phân tích, cũng là nơi lý thuyết acceleration nó được kiểm nghiệm kỹ nhất, là quadratic slot, không gian nhiều chiều. Với quadratic thì ta có thể tính toán chính xác mọi thứ, và đó cũng là nơi phát hiện ra silver step size schedule, một phương pháp thú vị mà ta sẽ thấy ở phần related work. Thì chuyển sang góc nhìn hình học phi bậc 2 thì những hướng mở rộng thực tế. Thì đối với bài toán sử dụng cái hàm logistic thì điểm đặc biệt nằm ở nghiệm tối ưu, thực sự lại nằm ở vô cực do cơ chế tối đa hóa lề. Chúng ta có thể thấy là có thể hình dung cái bề mặt loss lúc này giống như một cái thung lũng hẹp và trải dài. Khi tối ưu thì thuật toán nó sẽ không trượt êm ái theo một đường thẳng mà liên tục nảy bật qua lại giữa các cái valley. Nếu dùng cái gradient descent cổ điển thì chúng ta bắt buộc phải dùng các bước nhảy rất là nhỏ, khiến tốc độ hội tụ nó cực kỳ chậm. Nhưng mấu chốt ở đây chính là những cái cú dao động này nó lại là cơ chế tốt lõi tạo nên cái sự gia tốc này. Thì từ nền tảng cấu trúc thung lũng này thì lý thuyết nó được mở rộng theo hai hướng. Hướng thứ nhất là thêm thành phần
điều chuẩn L2. Việc này giống như tạo ra một cái bồn trũng ở cuối thung lũng, giúp hệ thống nó có một cái điểm cực tiểu hữu hạn rõ ràng để dừng lại. Và hướng thứ hai là sử dụng các cái biến thể thuật toán tự thích ứng, thì chúng có khả năng đo lường độ cong của bề mặt tại từng thời điểm, để tự động nới rộng hoặc là thu hẹp bước nhảy một cách linh hoạt, giúp duy trì cái gia tốc tối đa. Hãy nhìn rộng ra để hiểu last step size trong cái bối cảnh chung. Thì ta sắp xếp các cái bài toán theo một cái spectrum tăng dần độ phức tạp, từ linear regression đơn giản nhất qua logistic regression đến deep learning. Với linear regression thì loss, quadratic và landscape là một cái parabol đối xứng. Điều kiện ở đây chúng ta có thể thấy là n eta nó bé hơn 2 chia cho lambda max là cứng nhắc, vượt qua là diverse ngay, nó không có hiện tượng phức tạp nào ở đây. Với logistic regression thì đây là case study của chúng ta. Nhờ tính chất cell bound curvature, landscape là một cái narrow valley kéo dài ra vô cực. GD với last step size nó sẽ oscillate qua lại valley. Trong khi trượt xuống thì ta sẽ chứng minh được điều đó, nó giúp hội tụ nó nhanh hơn. Deep learning thì landscape nó phức tạp với vô số local minima, saddle point, hiện tượng edge stability nó được quan sát trên các cái mạng deep. Lý thuyết cho deep learning vẫn còn nhiều câu hỏi mở, nhưng logistic regression cung cấp insight nó về cơ chế. Bây giờ ta sẽ xem trực quan là điều gì sẽ xảy ra khi GD di chuyển qua một cái cross section của valley, một lát cắt vuông góc với hướng radian chính. Thì chúng ta có thể thấy là với small eta thì GD nó trượt dọc một bên của valley mỗi bước nhỏ, phải đi rất nhiều bước mới đến đáy, một quỹ đạo mượt nhưng mà chậm. Với eta lớn thì chúng ta có thể thấy là GD nó nảy qua nảy lại hai bên valley này, nó rõ ràng hơn, nhưng chính cái nảy đó là cơ chế tăng tốc. Thay vì trượt từng bước nhỏ thì ta đang nhảy qua chiều ngang của valley, đồng thời tí xuống theo chiều dọc. Valley giúp định hướng quỹ đạo, biến oscillation thành noise, từ noise thành acceleration. Thì đây là direct visualization của tại sao last step size hoạt động mà không phải magic. Ở đây là không phải magic mà là cái hình dọc. Tiếp theo thì extension tự nhiên thì nếu cái last step size tốt thì tại sao không thiết kế cái step size tự động với cái thích nghi với landscape. Đó là ý tưởng của adaptive GD. Cái này thì nó được đề xuất bởi G và Tasgatsky ở ALT 2021. Thì thuật toán nó vẫn là GD chuẩn theo cái công thức như chúng ta có thể thấy, nhưng thay vì cái step size cố định thì eta t nó thay đổi theo cái từng bước theo công thức như thế này. Tức là step size nó tỷ lệ nghịch với norm của HCM tại vị trí hiện tại. Ý tưởng trực quan ở đây là ở vùng flat tức là HCM nhỏ thì step size lớn thì bước dài. Ở vùng sáp cái HCM lớn step size nhỏ thì bước cẩn thận. Kết quả thì adaptive GD tự động duy trì trong vùng last step size mà không cần tool thủ công. Khi chúng ta thấy là khi mà eta t nó lớn hơn 2 chia lambda max tức là ở chế độ last step size thì adaptive GD nó có 3 tính chất mạnh như sau. Một là hội tụ exponential trong những cái unstable phase, loss nó giảm nhanh như là trong giai đoạn đầu, nhanh hơn bất kỳ cái polynomial rate nào khác. Thứ hai là đạt minimax optimal rate. Thì trong đó chúng ta có thể thấy là gamma là cái margin của cái dữ liệu, không có cái first order method nào nó có thể làm tốt hơn. Ba là rate này nó khớp với perceptron algorithm, cái thuật toán phân loại online nó đơn giản nhất. Thì điều thú vị là adaptive GD thông qua continuous optimization thì đạt cùng tốc độ với một thuật toán rất khác về bản chất.
Kết quả ở đây chúng ta có thể thấy là nó được formalize trong cái theorem của Zhang, Gu và Lin Bales của trong ICL 2025, ICML. Thì kết quả nó được formalize trong cái theorem của Zhang, Gu, Lin và Baselit trong ICML 2025. Thì adaptive GD với last stepsize hội tụ trong chừng này bước á, thì nó trong đó R là bán kính này của dữ liệu và gamma là cái margin. Thì điều quan trọng nhất ở đây là upper bound của cái này nó khớp chính xác với lower bound, thì không có khoảng cách. Đây chính là kết quả minimax optimal cho ta biết chính xác complexity của bài toán, và adaptive GD đã đạt được nó. Cái extension thứ hai là khi thêm L2 regularization vào logistics slot á, thì ta có thể thấy công thức như thế này. Thì điều này tạo ra một cái Bayesian minimizer nó hữu hạn, bài toán strongly convex. Thì chúng ta có thể thấy với cái điều kiện này á, thì để đo mức độ khó của bài toán, K lớn nghĩa là landscape nó rất là elongated, classical GD cần nhiều bước. Thì chúng ta có thể thấy đây là một cái bảng so sánh. Thì bảng so sánh này nó nói lên rất là nhiều điều. Thứ nhất là small step size GD á, thì chúng ta có thể thấy là ở đây là tuyến tính theo với condition number. Với k bằng 1000 á, thì chúng ta sẽ cần 1000 bước. Với last step size GD á, thì chỉ cần 32 bước cho k khoảng 1000 bước mà thôi. Thì đây là quadratic speed up trong condition number. Thì cùng với tốc độ nested acceleration á, nhưng mà không cũng dùng momentum, thì đây là kết quả của Ruku, Marian và Balis trong NRIP 2025. Chúng ta có thể thấy là phase transition time á, nó cũng tỷ lệ với căn bậc 2 của K, tức là chi phí cái giai đoạn unstable nó cũng giảm đi theo một bậc so với K này. Mọi thứ nó đều cải thiện đồng đều. Thì và đây là trực quan hình học, chúng ta có thể thấy bên trái nó là valley, logistics không có regularize, landscape là ellipse rất dài và hẹp, CD oscillate qua chiều ngang trong khi trượt xuống theo chiều dọc. Và chúng ta có thể thấy là thêm L2 regularization á, thì mũi tên vàng này á, thì landscape biến thành một cái Bayesian. Đường đầu mức đo lại cái thành hình tròn, và GD nó vẫn oscillate khi step size lớn, nhưng bây giờ nó sẽ nảy ra khỏi cái valigo và trở thành Bayesian. Chính cái bao đó chính là cái acceleration của mechanism. Instability không phải vấn đề, thì nó chính là cơ chế. Thì để dễ hình dung toàn bộ cái quá trình này, thì chúng ta hãy xây dựng một cái mô hình tư duy hình học với hai khái niệm là valley và Bayesian. Thì trường hợp thứ nhất là không gian valley á, thì chúng ta có thể thấy là đại diện cho bài toán thuần túy logistic regression. Ở đây không có khái niệm điểm cực tiểu hữu hạn nào. Bề mặt loss nó giống như một cái khe núi hẹp kéo dài đến vô tận. Thuật toán nó không đi thẳng êm ái, mà nó liên tục bật nảy qua lại giữa hai vách núi trong quá trình trượt dần xuống dưới. Trường hợp thứ hai là Bayesian, khi chúng ta thêm thành phần điều chuẩn L2 ở đây thì nó giống như việc tạo ra một cái đáy bồn chặn ở cuối thung lũng, mang lại một cái điểm cực tiểu hữu hạn. Thì tại đây thuật toán nó sẽ sử dụng bước nhảy lớn để lao trượt qua điểm tối ưu, vang lên các vách dốc của thung lũng trước khi bị kéo dội ngược trở lại vào cái đáy bồn. Và chính những cú va đập này lại tạo ra lực gia tốc đẩy mô hình nó trượt đi nhanh hơn. Từ cái mô hình hình học trực quan này, chúng ta có thể phân loại kích thước bước nhảy eta thành 3 khu vực toán học rất là rõ rệt như sau. Thuật toán nó hội tụ ổn định và êm ái nếu khi eta nó bé hơn 2 chia L. Nhưng mà ở đây thì tốc độ nó rất là chậm. Nếu mà eta nó nằm trong cái khoảng từ 2 chia cho L đến 4 chia cho L, thì bước nhảy nó chúng ta sẽ thấy là đây sẽ được gọi là trạng thái hội tụ bất ổn.
Và nếu mà eta nó còn lớn hơn cả 4L á, thì bước nhảy quá to nó sẽ làm mô hình nó bị văng hoàn toàn ra khỏi cái valley và dẫn đến phân kỳ. Thì thông điệp cốt lõi rút ra ở đây là cái gì? Thì tức là trạng thái hội tụ bất ổn này chính là nơi mà phép màu gia tốc diễn ra. Sự mất ổn định và những cái cú nhảy vọt và nảy bật đập vách hoàn toàn này nó không phải là một cái lỗi hệ thống. Ngược lại nó chính là cơ chế học sống còn để giúp các cái thuật toán deep learning nó đạt được cái tốc độ hội tụ siêu tốc. Để củng cố thêm góc nhìn hình học vừa rồi thì chúng ta sẽ cùng điểm qua một số cái hướng nghiên cứu nổi bật gần đây đang đi tiên phong trong cái việc khai thác sức mạnh của bước nhảy dài. Thì đầu tiên là công trình nghiên cứu về Silver stepsize schedule của Asculer và Parillo công bố năm 2024. Thay vì giữ một tốc độ học cố định hay giảm dần đều á, thì nhóm tác giả đề xuất một cái lịch trình luân phiên xen kẽ giữa các bước nhảy lớn và các cái bước nhảy nhỏ theo một cái chu kỳ toán học đặc biệt. Cái điều thú vị ở đây á, là ngay cả khi không sử dụng thêm bất kỳ cái thuật tạo đà nào, kỹ thuật tạo đà momentum nào á, thì lịch trình bất ổn vẫn có chủ đích này vẫn tạo ra cái gia tốc vượt trội cho các cái hàm lồi bậc hai. Tiếp nối ý tưởng đó thì một trong những nghiên cứu đột phá mang tên Long Step của Grimmer và các cộng sự vào năm 2025 đã đưa cái tư tưởng này nó đi xa hơn. Thì họ đã tổng quát hóa thành công cái lịch trình Silver stepsize để áp dụng cho các bề mặt phi bậc 2 bằng cách chủ động sử dụng các bước nhảy lớn vượt qua cái ngưỡng an toàn thông thường, tức là lớn hơn nghịch đạo của độ trơn L. Thì nghiên cứu này đã chứng minh bằng toán học khả năng cải thiện tốc độ hội tụ ngay cả khi trong những cái kịch bản bề mặt nó xấu nhất. Thì chúng ta thấy là tụ chung lại thì tất cả các nghiên cứu hiện đại này đều hội tụ về một thông điệp nó vô cùng mạnh mẽ, đó là chứng minh rằng là sự mất ổn định trong quá trình huấn luyện bây giờ nó không còn là một cái vấn đề cần phải né tránh hay khắc phục, mà trái lại nó chính là một cái nguồn tài nguyên toán học nó vô giá để chúng ta thiết kế các cái thuật toán tối ưu nó thế hệ mới. Thì trước khi chuyển sang phần 2 về Generalization á, thì chúng ta sẽ dừng lại và tóm tắt những cái điều quan trọng nhất của cái phần 1 như sau. Thì điểm 1 á, khi small step size cho lý thuyết đẹp á, thì descent lemma, conversion rate và gradient flow thì tất cả hoạt động mượt mà và có thể đảm bảo cái toán học rõ ràng. Thì đây là nền tảng vững chắc mà mọi phân tích đều cần. Ở điểm thứ hai này thì trong thực tế thì deep learning thường chạy với cái step size vượt ngưỡng 2 chia cho L, thì loss nó dao động không giảm đơn điệu, nhưng mô hình nó vẫn học được tốc độ hội tụ tốt hơn lý thuyết cổ điển. Thì đây là Stability được quan sát empirically từ 2021 và đang được giải thích lý thuyết từng bước. Điểm 3 là last step size không chỉ tăng tốc mà nó còn tạo ra implicit bias. Thì GD nó bị đẩy ra khỏi các nghiệm xác nhận và hướng đến các nghiệm phẳng hơn. Thì Instability thực ra thì là một cái regularization mechanism. Thì đây là cầu nối để sang phần 2 về cái Generalization. Ở điểm 4 thì vẫn còn nhiều cái câu hỏi mở, làm sao thiết kế cái learning rate này, schedule, one up schedule, normalization hay là preconditioning để tận dụng tối đa cái instability mà không diverse. Thì đây là hướng nghiên cứu đang phát triển nhanh với ứng dụng trực tiếp vào training LLM và các mô hình ngôn ngữ lớn ấy. Với những cái nền tảng này thì chúng ta sẵn sàng cho cái phần 2 tới đây, tức là nơi câu hỏi không còn là GD hội tụ nhanh bao nhiêu mà nghiệm GD có tìm được tổng quát tối ưu không. Để khép lại phần 1 về tối ưu hóa thì chúng ta cần nhìn nhận rằng dù đã có những cái bước tiến lý thuyết đột phá, chủ đề này nó vẫn còn rất nhiều bài toán thách thức đang chờ cộng đồng AI giải quyết. Thì các câu hỏi này được chia thành hai nhóm chính như sau. Nhóm thứ nhất đòi hỏi là một sự hiểu biết toán học nghiêm ngặt hơn. Chúng ta đã chứng minh được hiệu quả của bước nhảy lớn hơn trên hàm logistics, nhưng liệu các đặc tính gia tốc này có được giữ nguyên ở những cái hàm mục tiêu phức tạp khác? Thứ hai là nó có thước đo quỹ đạo nào đủ chuẩn xác để giúp chúng ta dự đoán được tốc độ hội tụ ngay trong lúc huấn luyện hay không? Và thứ ba là liệu giới học thuật có thể đưa ra chứng minh toán học chặt chẽ cho các thuật toán mang tính ngẫu nhiên như SCD hay là Adam
thay vì chỉ thuần túy giới hạn ở gradient descent. Nhóm thứ hai nó nghiêng về các định hướng ứng dụng thực chiến. Một câu hỏi cực kỳ thú vị được đặt ra là liệu chúng ta có thể thiết kế một cái lịch trình tốc độ học thích ứng với sự bất ổn để đánh bại hoàn toàn các phương pháp phổ biến như là Cousin hay là linear warm-up hiện nay. Thì bên cạnh đó, các thuật toán hiện đại như là Adam, Lion sẽ tương tác ra sao khi phải đối mặt với các pha dao động mạnh. Và cuối cùng là bản thân cấu trúc của mạng neuron nó sẽ làm khuếch đại hay là suy giảm cái hiệu ứng gia tốc này. Thì việc giải quyết những bài toán này sẽ mở ra một cái chương mới cho các cái thuật toán tối ưu. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ sang cái phần 2 để cùng khám phá xem là sự bất ổn định này nó đóng vai trò quan trọng như thế nào đối với khả năng tổng quát hóa của mô hình. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với phần 2 của chuyên đề này. Thì ở phần 1 chúng ta đã chứng minh được rằng là bước nhảy lớn giúp mô hình nó hội tụ nhanh hơn nhờ vào cái cơ chế gia tốc sinh ra từ cái sự bất ổn định. Thế nhưng tối ưu hóa nhanh mới chỉ là một nửa của bài toán mà thôi. Nửa còn lại và cũng là yếu tố sống còn đối với mọi cái mô hình deep learning là liệu nghiệm tìm được có thực sự dự đoán chính xác trên dữ liệu thực tế chưa từng gặp hay không. Thì trong phần 2 này thì chúng ta sẽ cùng nhau giải thích một nghịch lý tiếp theo, đó chính là tại sao việc sử dụng tốc độ học lớn tạo ra những cái quỹ đạo huấn luyện đầy hỗn loạn lại chính là chìa khóa cốt lõi dẫn dắt cái mô hình tới những cái nghiệm có khả năng tổng quát hóa xuất sắc nhất. Trước khi đi sâu vào các định lý mới thì chúng ta hãy cùng điểm lại những cái kết luận cốt lõi từ cái phần 1 để giữ cái mạch tư duy như sau. Thì chúng ta đã lật ngược được tư duy tối ưu hóa truyền thống và chứng minh được rằng là việc sử dụng bước nhảy lớn không hề phá hỏng quá trình huấn luyện. Trái lại thì nó đẩy cái thuật toán vào một cái trạng thái hội tụ bất ổn. Và chính trong sự hỗn loạn cơ học đó thì thuật toán lại bứt tốc và hội tụ cực kỳ nhanh, vượt xa những giới hạn tốc độ mà lý thuyết cổ điển từng quy định. Thì cơ chế điều tiết sự bất ổn này được thể hiện rõ nhất qua hiện tượng bờ vực ổn định, tức là Stability. Dù dirty loss có nảy lên nảy xuống dữ dội á, thì độ cong của bề mặt hàm số tức là subnet nó luôn bị thuật toán tự động ghim lại và dao động liên tục quanh ngưỡng giới hạn toán học là 2 chia cho eta. Sự pha đập liên tục quanh ranh giới này không chỉ để tăng tốc mà nó còn âm thầm kích hoạt một cái hiệu ứng điều chuẩn tự nhiên vô cùng mạnh. Điều này dẫn chúng ta đến câu hỏi lớn nhất và cũng là trọng tâm của phần 2 là hiệu ứng điều chuẩn ẩn từ sự bất ổn định này nó sẽ định hình khả năng tổng quát hóa của các mô hình deep learning siêu tham số như thế nào. Chúng ta sẽ chuyển qua phần 2 là Generalization. Thì ở phần trước á, thì chúng ta đã hiểu tại sao cái GD với last stepsize nó hội tụ nhanh hơn về mặt optimization. Nhưng optimization nó chỉ là một nửa câu chuyện mà thôi. Câu hỏi thực sự quan trọng hơn là mô hình nó có học được tổng quát hóa hay không. Điểm khởi đầu của phần này là một quan sát mang tính nền tảng là deep learning model không bị giới hạn bởi capacity một mạng neural over parameterized thì nó nhiều tham số hơn số dữ liệu có thể fit bất kỳ cái tập nhãn nào, kể cả ngẫu nhiên hoàn toàn. Nhưng trong thực tế thì GD lại tìm được nghiệm tổng quát hóa tốt, thì điều đó có nghĩa là không phải model capacity quyết định cái generalization mà là implicit bias của optimizer. Thì chúng ta sẽ có những cái câu hỏi như sau. Thì với nhãn sạch thì dữ liệu không nhiễu có nhiều nghiệm interpolating tồn tại, liệu GD với last stepsize có tìm được nghiệm tổng quát hóa hay không, hay nó chỉ tìm được nghiệm ghi nhớ dữ liệu? Với câu hỏi 2 thì khi có nhãn nhiều á, thì tình huống thực tế hơn, GD tìm được nghiệm loại nào? Trong lý thuyết của double descent á, thì ta phân biệt 3 chế độ là beneath overfitting, overfit nhưng nó vẫn là generalized, temporary overfitting tức là overfit nó vừa phải, và hoàn toàn catastrophic overfitting tức là overfit hoàn toàn đấy, không có generalized. Thì last stepsize ảnh hưởng như thế nào đến 3 cái chế độ này? Và last stepsize không tồn tại trong chân không, nó tương tác với kiến trúc mạng, phân phối dữ liệu data augmentation á, thì hiệu ứng tổng hợp là gì? Khi nào thì last stepsize giúp và khi nào thì không đủ?
Thì trong phần này thì chúng ta sẽ tập trung chủ yếu vào cái câu hỏi đầu tiên, câu hỏi cơ bản nhất và xây dựng lên từ đó. Kết quả chính là last stepsize nó không phải ngẫu nhiên tìm được nghiệm tốt, mà nó có một cơ chế được chứng minh nó chặt chẽ. Chúng ta hãy bắt đầu với việc tìm hiểu bối cảnh của over parameterization. Thì bài toán tối ưu hóa của chúng ta là minimize hàm loss trên n điểm dữ liệu với vector tham số theta có d chiều. Điều kiện then chốt ở đây là d này nó phải lớn hơn rất nhiều so với n. Tức là số tham số nó lớn hơn rất nhiều so với cái số mẫu. Thì đây là tình huống tiêu biểu của deep learning hiện đại. Chúng ta thấy là GPT-3 nó có 175 tỷ tham số được trên hàng trăm tỷ token. Nhưng con số đó vẫn là over parameterized theo nghĩa của lý thuyết học máy. Thì khi over parameterized nó có vô số nghiệm đạt zero training loss này, thì câu hỏi then chốt là GD chọn nghiệm nào trong vô số cái nghiệm đó. Thì đây là câu hỏi về implicit bias, thì xu hướng ngầm của thuật toán trong việc ưu tiên loại nghiệm nào. Để hiểu cái over parameterization thì hãy xem đường cong double descent. Trục hoành là model capacity, số tham số, trục tung là risk. Bên trái là đường đứt đỏ, bên trái của đường đứt đỏ là chế độ classical. Model capacity thấp, training risk giảm dần khi thêm cái tham số, nhưng test risk nó có dạng U-shape. Điều này thì chúng ta đã học từ cái thống kê cổ điển rồi. Nhưng tại cái interpolation threshold thì điểm mà model vừa đủ capacity để fit toàn bộ training data, test risk tăng đột biến. Sau đó thì capacity, khi mà capacity nó tiếp tục tăng thì test risk nó giảm lại này. Và thậm chí xuống thấp hơn cả chế độ classical. Thì đây là double descent 2 lần xuống. Thì chúng ta có thể giải thích cho khoảng descent thứ hai là khi over parameterize GD nó không chỉ fit dữ liệu mà nó còn tìm nghiệm có cấu trúc đặc biệt. Và flash minima nghiệm nằm ở vùng phẳng của loss landscape chính là những cái nghiệm đó. Last step size là cơ chế giúp GD tìm đến flash minima thay vì bị kẹt ở các nghiệm sắc nhọn. Để thấy được tầm quan trọng của vấn đề, chúng ta buộc phải tư duy lại toàn bộ nền tảng lý thuyết về khả năng tổng quát hóa. Thì trong góc nhìn của thống kê học cổ điển, quy luật đánh đổi bias variance tạo ra một cái đường cong sai số dự đoán hình chữ U. Thì điều này ngụ ý rằng là nếu một mô hình có quá nhiều tham số, nó chắc chắn nó sẽ rơi vào trạng thái overfitting, hay còn gọi là học vẹt đấy. Thế nhưng thực tế trong deep learning hiện đại thì lật ngược hoàn toàn lại định kiến đó. Tức là khi deep learning không hề bị giới hạn bởi dung lượng, các mô hình này ngày nay nó sở hữu cái lượng tham số nó khổng lồ, vượt xa số lượng mẫu dữ liệu huấn luyện, nhưng chúng ta vẫn tổng quát hóa cực kỳ tốt. Một thí nghiệm kinh điển của tác giả Chion Yuan vào 2017 đã chỉ ra một cái sự thật là các mạng neuron siêu tham số có thừa năng lực để học thuộc lòng hoàn toàn các nhãn dữ liệu bị gán nhãn ngẫu nhiên. Vậy mà khi được huấn luyện với dữ liệu thực tế thì chúng lại khái quát hóa rất xuất sắc và trích xuất đúng những cái quy luật thay vì nó bị overfit. Thì nghịch lý này nó chứng minh một sự thật mang tính bước ngoặt là khả năng tổng quát hóa của mạng neuron nó không chỉ phụ thuộc vào dung lượng mô hình, mà nó được điều khiển bởi chính bản thân thuật toán tối ưu hóa. Từ cơ sở đó thì chúng ta tiến tới một câu hỏi trung tâm mang tính quyết định là đối với các mô hình siêu tham số thì việc sử dụng các kích thước và bước nhảy lớn này đã thực sự tác động và định hình khả năng tổng quát hóa của chúng ra sao. Thì chúng ta có thể thấy là trong không gian vô tận của các mô hình siêu tham số thì hệ thống có khả năng nội suy hoàn toàn và học thuộc lòng toàn bộ cái tập dữ liệu huấn luyện. Thế nhưng trong số các điểm neo thì chỉ một phần nhỏ mới được thực sự mang lại khả năng tổng quát hóa trên cái data mới mà thôi. Chìa khóa để chọn lọc ra những cái nghiệm tốt này chính là cái bước nhảy lớn. Điểm mấu chốt là bước nhảy lớn hoạt động như một bộ điều chuẩn ẩn vô hình thì tạo ra áp lực ép thuật toán gradient descent nó phải thiên vị và di chuyển về phía các nghiệm có cấu trúc phẳng hơn và đơn giản hơn.
Các nghiên cứu thực nghiệm nổi bật của từ Công và Tao vào năm 2020 cùng với Cohen vào năm 2025 á, nó đã củng cố vững chắc góc nhìn này. Các tác giả quan sát thấy thuật toán sử dụng các bước nhảy eta lớn vận hành khác biệt hoàn toàn so với các dòng chảy gradient liên tục cổ điển. Chính những cái sải bước lớn này nó đã chủ động kích hoạt một hệ động lực học hỗn loạn, đóng vai trò như một lực đẩy ly tâm giúp mô hình né tránh các cái điểm cực tiểu sắc nhọn nguy hiểm. Từ đó thì dẫn dắt quỹ đạo một cách an toàn về các nghiệm có độ sắc nhọn thấp. Thì từ những cái quan sát thực tiễn đó thì chúng ta đi đến một cái câu hỏi mang tính quyết định của toàn bộ lý thuyết. Liệu chúng ta có thể chứng minh một cách chặt chẽ bằng chuỗi toán học liên kết nhân quả này hay không? Thì đó là quá trình bước nhảy lớn bắt buộc tạo ra cực tiểu phẳng, và cực tiểu phẳng sẽ bảo chứng cho khả năng tổng quát hóa tốt hơn hay là như thế nào? Thí nghiệm nổi tiếng của Zhang vào năm 2017, một trong những cái paper gây chấn động nhất trong Deep Learning thì Neural Network nó có thể fit hoàn toàn các nhãn ngẫu nhiên. Thì bên trái thì dữ liệu với nhãn tự nhiên thì đường chéo phân chia thành hai class. Bên phải thì cùng dữ liệu đó nhưng nhãn được xáo trộn ngẫu nhiên, không có cái pattern nào để học. Kết quả thì mạng neuron đa Strelos xấp xỉ là không trong cả hai trường hợp. Thì nó học được nhãn tự nhiên, điều mong đợi, nhưng nó cũng ghi nhớ hoàn toàn 25 điểm nhãn ngẫu nhiên mà không cần tổng quát hóa gì hết. Thì điều này phá vỡ hoàn toàn lý thuyết học máy cổ điển là theo VC Dimension hay là Ray Master Complexity á. Thì nếu model có thể fit nhãn ngẫu nhiên, nó không nên generalize với nhãn tự nhiên. Thì chúng ta sẽ đưa ra hai cái kết luận căn bản như thế này. Thứ nhất là vấn đề không phải là capacity của model. Capacity đủ để fit bất kỳ tập nhãn nào. Nếu capacity là nguồn gốc của generalization á, thì ta không thể giải thích tại sao deep learning nó hoạt động. Thứ hai á, optimizer nó quyết định nghiệm nào được chọn. GD với nhãn tự nhiên và GD với nhãn ngẫu nhiên đều fit training data, nhưng chúng tìm đến loại nghiệm khác nhau. Đây chính là implicit bias. Thì chúng ta có thể hình dung như thế này. Với cùng dữ liệu thì có nhiều hàm đều fit hoàn hảo, tức là hàm mượt xanh lá này, hàm lượng sóng vàng này và hàm zigzag đỏ này. Thì tất cả đều là zero training loss. GD phải chọn một trong những số đó. Thì đây là nơi last step size nó can thiệp. Các nghiệm sắc nhọn, zigzag hay là wavy nó không ổn định dưới GD với last step size. Chúng bị lọc ra và GD không thể dừng ở đó vì loss nó sẽ dao động và đẩy GD ra khỏi những điểm đó. Chỉ có nghiệm mượt flash mới ổn định thì khi eta lớn mà thôi. Last step size là implicit filter, cái bộ lọc tự nhiên loại bỏ các cái nghiệm phức tạp hơn. Thì để bóc tách cái cơ chế này thì chúng ta sẽ cùng quan sát độ thị bề mặt loss trên màn hình. Nếu sử dụng cái gradient flow á, thì tức là quá trình tối ưu hóa liên tục, thì quỹ đạo của nghiệm nó sẽ trượt một cách êm ái dọc theo bề mặt loss. Tuy nhiên cái sự êm ái này là một cái bẫy khiến cái mô hình nó dễ bị mắc kẹt tại các cái điểm cực tiểu cục bộ này. Ngược lại, cái thuật toán gradient descent với kích thước bước nhảy là eta lớn á, nó vận hành hoàn toàn khác biệt và hành xử như một cái hệ động lực hỗn loạn. Thì chính cái sự hỗn loạn này mang lại một cái cơ chế toán học nó to lớn. Ngay trong pha đầu của quá trình huấn luyện thì bước nhảy lớn tạo ra những cái lực xung kích vô hình cung cấp đủ đà để đá văng mô hình vọt bay qua các cái hố sâu sắc nhọn trước khi nó bị kịp bị khóa chặt bên trong những cái hố này. Thì các bạn có thể thấy là cái quỹ đạo nét đứt màu xanh trên cái đồ thị này đã nhảy lướt qua các đỉnh nhọn này như thế nào. Thì hệ quả của lực đẩy này là mô hình nó được bẻ lái và được định hướng tiến thẳng về các cái thung lũng rộng và thẳng ngay từ những cái bước đi đầu tiên. Thì cơ chế phòng ngự chủ động này mang lại hiệu quả vượt trội so với việc chờ đến giai đoạn cuối mới cố gắng lọc bỏ các nghiệm. Về bản chất toán học á, thì chúng ta có thể thấy là được định đoạt bởi phương trình cập nhật rời rạc này. Thì phương trình động lực học rời rạc này nó sẽ lập tức rơi vào cái trạng thái hỗn loạn khi eta nó có giá trị lớn. Và như bức tranh hình học mà đã minh họa thì
Sự hỗn loạn có chủ đích ở những cái epoch đầu tiên chính là bệ phóng hoàn hảo để đẩy mô hình đáp xuống những cái vùng cực tiểu có khả năng tổng quát hóa tốt nhất. Để thấy rõ ràng hơn, hãy xem một thí nghiệm cụ thể. High Layer ReLU Neural Network với 30 điểm dữ liệu có nhiễu và dùng square loss. Hàm thực là một hàm đơn giản, bit ở giữa rồi về 0. Ta trên 4 cái mạng giống nhau nhưng với step size eta nó khác nhau. Chúng ta thấy là khi mà eta nó bằng 0,5 step size lớn nhất thì mạng học ra hàm hằng số under fitting hoàn toàn. Tại sao? Thì ở đây tức là step size quá lớn khiến GD oscillate nó quá mạnh, không thể tập trung vào bất kỳ cấu trúc nào. Đây là trường hợp extreme. Khi n bằng 0, khi eta bằng 0,4 khi eta bằng 0,4 thì step size hơi nhỏ hơn, mạng học ra hàm khớp rất tốt với hàm thực. Đường xanh lá nó khớp với hoàn hảo, gần hoàn hảo với đường màu trắng mờ này. Thì đây là optimal step size cho bài toán này. Khi eta bằng 0,3 thì step size nó vừa phải, hàm học nó được hơi có các gợn sóng nhỏ nhưng vẫn gần đúng cái hình dạng của tổng thể. Khi eta bằng 0,01 thì step size nhỏ, hàm học được rất zigzag, nhiều khi dao động mạnh. Mặc dù đây là training loss nhỏ nhất, hàm này overfitting hoàn toàn, không capture được cái pattern thực sự. Và đây là takeaway quan trọng. Step size lớn hơn, ít linear pitch hơn và hàm đơn giản hơn, tổng quát hóa tốt hơn. Điều này ngược lại với trực giác thông thường. Ta thường nghĩ là nhỏ thì chính xác hơn và tốt hơn lớn và thô. Nhưng với ReLU Network thì step size nhỏ cho phép GD fit với mọi chi tiết nhiễu trong dữ liệu, tạo ra cái hàm phức tạp không cần thiết. Step size lớn bắt buộc GD phải tìm nghiệm đơn giản hơn. Thì để chứng minh cho sức mạnh của cơ chế này thì một cách trực quan thì chúng ta hãy cùng xem một nghiệm thực trên cái kiến trúc mạng Neural hai lớp sử dụng cái hàm kích hoạt ReLU đối với bài toán hồi quy chứa nhiễu. Thì trên đồ thị các chấm màu đỏ đại diện cho các cái điểm dữ liệu huấn luyện, trong đó có trộn lẫn rất nhiều cái tạp nhiễu ngẫu nhiên. Chúng ta sẽ tiến hành bước huấn luyện với mô hình với các mức tốc độ học khác nhau, từ mức rất nhỏ là 0,01 đến mức 0,5. Các bạn chú ý vào cái đường cong màu cam này, thì tương ứng với bước nhảy nhỏ thì hàm số được học luôn cố gắng uốn lượn liên tục, tạo ra những cái nếp gấp răng cưa nhằm ôm khít lấy từng điểm cái rác cục bộ này. Thì đây là minh chứng điển hình của hiện tượng overfitting. Khi mà mô hình ghi nhớ máy móc toàn bộ nhiễu thay vì tìm ra quy luật chung. Bây giờ thì nhìn sang cái đường cong màu xanh lá cây này, đường cong màu xanh lá cây nó tương ứng với bước nhảy lớn, sự khác biệt hoàn toàn rõ rệt. Hàm số nó sẽ trở nên là trơn mịn hơn và bo một cách hoàn hảo, bám sát theo xu hướng phân phối dữ liệu thực tế và phớt lờ những cái hoàn toàn các cái điểm nhiễu lân cận này. Thì điều này cho thấy là kích thước bước nhảy thực chất là đóng vai trò như một chiếc núm vặn kiểm soát trực tiếp cái độ phức tạp của hàm số, quyết định số lượng các đoạn tuyến tính được tạo ra. Thì từ cái thực nghiệm sinh động này thì chúng ta có thể rút ra một cái diễn giải cốt lõi là bước nhảy lớn không chỉ là một tham số điều khiển tốc độ mà bản thân nó chính là một bộ điều chuẩn nó rất mạnh bằng cách chủ động tạo ra sự bất ổn định. Nó chủ động đẩy mô hình né tránh các cái điểm cực tiểu sắc nhọn độc hại, dẫn dắt hoàn toàn bộ hệ thống hội tụ an toàn về các vùng đáy phẳng, nơi bảo chứng cho cái khả năng tổng quát hóa vượt trội nhất. Thì tiếp nối ví dụ trực quan vừa rồi thì chúng ta có thể đúc kết lại các phát hiện thực nghiệm trên cái đồ thị này. Thì quan sát cốt lõi nhất ở đây là kích thước bước nhảy thực sự tinh chỉnh số lượng các đoạn tuyến tính cấu thành nên hàm số được học. Cụ thể như các đường nét đứt và các nét liền phía trên thì khi tốc độ học eta càng lớn thì hàm số sinh ra nó càng ít, các phân đoạn đứt gãy dẫn đến một bề mặt trơn nhẵn hơn. Ngược lại với cái eta nhỏ với các đường phía dưới thì hàm số nó dễ bị bẻ vụn thành rất nhiều cái đoạn nhỏ, dẫn đến cái hiện tượng bán sát nhiễu và học vẹt.
Chính cái sự đơn giản hóa hay là tính thưa thớt của không gian hàm số do cái bước nhảy lớn mang lại đã mở ra hàng loạt câu hỏi nghiên cứu sâu hơn. Thì sự thưa thớt này thực chất bắt nguồn từ cơ chế toán học nào? Làm sao để chúng ta có thể chứng minh một cách nghiêm ngặt rằng bước nhảy lớn chắc chắn ép mô hình phải tạo ra sự thưa thớt này? Và liệu quy luật này có mang tính phổ quát đối với mọi cái kiến trúc mạng neuron hay không? Thì câu hỏi bỏ ngỏ này chính là cái động lực mạnh mẽ thôi thúc chúng ta bước vào cái tiếp theo để hiểu hơn về cái lý thuyết ngay sau đây, đó là thiết lập một cái đường ống liên kết toán học vững chắc từ cực tiểu phẳng sang cái tính thưa thớt và cuối cùng là khả năng tổng quát hóa. Chúng ta hãy hình thức hóa khái niệm flash minimer trên cái đồ thị Lost Landscape. Thì ta thấy hai loại minimum điểm xanh, đó là flash minimum nằm ở đáy của một thung lũng rộng, đường đồng mức thưa. Điểm đỏ là sharp minimum, điểm nằm ở đáy của một hố hẹp, đường đồng mức dài đặc. Về mặt trực quan thì nếu ta stop tham số một chút thì loss tại flash minimum tăng ít hơn nhiều so với cái sharp minimum. Thì đây là định nghĩa của flashness. Liên hệ với stability tại iOS á, thì chúng ta có thể thấy là điều này có nghĩa là GD tự hướng đến flash minimum, vì nếu nó vào vùng sharp hơn á, tức là lambda này nó lớn hơn cái khoảng 2 trên eta thay vì là bé hơn á, thì GD nó không ổn định và bị đẩy ra. Tức là iOS là cơ chế tự nhiên biến last stepsize thành regularization. Chúng ta có thể thấy là khi mà bức tranh đầy đủ hơn qua cái sơ đồ nested set thì hình chữ nhật ngoài là toàn bộ không gian hàm, tất cả các hàm f theta nó có thể và chúng ta thể thấy là ở giữa là hình ellipse này. Thì Loud Curvature Region là tập hợp các hàm thỏa mãn cái điều kiện là lambda max nó bé hơn hoặc bằng 2 chia eta. Thì đây chính là vùng GD ở lại khi chạy với step size eta trong iOS regime. Bằng cách tăng eta, ta thu nhỏ cái ellipse này buộc cái GD tìm nghiệm phẳng hơn. Thì với ellipse ở trong cùng flash minima thì đây là tập nghiệm phẳng thực sự nằm bên trong cái low curvature region. Lý tưởng nhất là GD hội tụ vào đây. Thú vị ở đây là GD và SGD dùng các flashness measure khác nhau. GD đo cái lambda max của Hessian so với ngưỡng 2 trên eta, trong khi SGD đo tray của Hessian tổng của tất cả Asian value so với ngưỡng O 1 chia eta. SGD tự nhiên tìm nghiệm có tray nhỏ, giải thích tại sao SGD thường là generalize tốt hơn GD trong thực nghiệm. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào cái case study toán học chặt chẽ nhất trong cái phần này, đó là matrix sensing. Thì bài toán recover một ma trận M có như thế này, từ các phép đo tuyến tính BI, trong đó AI là ma trận đo lường. Điều kiện then chốt là cái range của ma trận M này nó phải bằng range của R và nó phải bé hơn rất nhiều so với D, tức là ma trận cần tìm là ma trận low range. Ta giải bài toán này qua matrix factorization, tức là viết x như thế này và minimize của L như thế này. Thì tương tự với bài toán cái này thì tương tự với bài toán interpolating trong cái neural network, thì nó sẽ có vô số cặp L, R thỏa mãn A này bằng B. Thì câu hỏi ở đây là với vô số nghiệm GD tìm được cái nào? Thì ta đo flashness của nghiệm bằng tray của Hessian. Trong đó U và V là noise, trong đó U và V là noise Gaussian ngẫu nhiên. Thì đây là công thức tuyệt đẹp. Tray of Hessian bằng kỳ vọng của loss khi perturb ngẫu nhiên, tức flashness đo lường cái sự ổn định nghiệm dưới của perturbation. Vậy nghiệm flash nhất là nghiệm minimize. Nghiệm minimize subject to A này. Đấy. Chú ý là cả objective lẫn cái constraint đều quadratic trong L và R.
Đây là một bài toán tối ưu bậc 4 được quy về bài toán bậc 2, khả thi để phân tích chính xác, và đây chính là bài toán mà GD với last stepsize nó đang giải ngầm. Đi sâu hơn vào cái bài toán phân rã ma trận thì chúng ta bắt gặp một điều kiện ràng buộc vô cùng quan trọng, là điều kiện cân bằng hay là the balance condition. Thì như đã đề cập thì bước nhảy lớn giúp cho mô hình hướng tới các cái cực tiểu phẳng. Tuy nhiên mối liên hệ tuyệt đẹp giữa cái độ phẳng và được đo lường bằng vết của ma trận Hessian và chuẩn hạt nhân không tự nhiên mà có. Nó chỉ thực sự bằng nhau khi cả hai ma trận nó thỏa mãn cái tính chất về cân bằng này. Về mặt bản chất đại số tuyến tính thì điều này có nghĩa là trọng số của cả hai lớp L và R này nó phải có độ lớn tương đương nhau, hay nói cách khác là có chuẩn ma trận tương đương. Mô hình không được phép để xảy ra tình trạng trọng số của một lớp nó bùng nổ nó quá lớn, trong khi lớp còn lại nó sụp đổ hoàn toàn. Ý nghĩa thực tiễn của điều kiện này là cực kỳ lớn khi tính chất cân bằng nó được kết hợp cùng với áp lực mạnh mẽ từ cái bước nhảy lớn này, thì chúng ta tạo ra một cái giống như một cái thế gọng kìm nó siết chặt và thu hẹp đáng kể cái không gian nghiệm lại, và cơ chế này ép buộc mô hình phải loại bỏ các cái thông tin dư thừa và hội tụ về các nghiệm có hạng thấp. Điều này có được thể hiện rõ qua nhiều cái công thức, thì điều này nó được thể hiện rõ qua các cái công thức toán học cốt lõi. Điều kiện cân bằng được định nghĩa chặt chẽ bằng cái phương trình ở dưới này. Và chỉ khi điều kiện này thực sự được thiết lập thì độ phẳng mới thực sự tỷ lệ thuận với chuẩn hạt nhân ở đây, thì biến sự bất ổn định thành một cái bảo chứng hoàn hảo cho cái khả năng tổng quát hóa như chúng ta thấy trên màn hình. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang case study trực tiếp nhất cho Deep Learning là High Layer Relu Neural Network. Với function class thì tổng k neuron của mỗi neuron chúng ta có thể thấy như thế này. Nó sẽ là WE nhân với ReLU. Đây là một cái công thức mà chúng ta đã thấy khá là thường xuyên rồi. Điều kiện ở đây là k này nó phải lớn hơn rất nhiều so với n. Số neuron nó sẽ nhiều hơn nhiều so với số điểm dữ liệu. Square lot ở đây thì trung bình bình phương sai số trên n điểm thì lưu ý đây là regression với nhãn hiệu không phải là classification để cài đặt phù hợp với phân tích Generalization. Gradient descent thông thường chúng ta có thể thấy đây là công thức không có momentum, không có Adam. Đây chỉ là một cái GD thuần túy mà thôi. Câu hỏi là với một cái eta đủ lớn thì GD nó có tìm được nghiệm tổng quát hóa hay không? Và kết quả quan trọng ở đây là GD trajectory ở lại trong cái vùng F0 này. Thì đây không phải là assumption, đây là đặc tính của GD với last step size. GD tự nhiên không thể vào vùng subnet lớn hơn 2 chia cho eta một cách bền vững. Và đây là một cái điểm mấu chốt. Vùng đó là vùng low curvature region. Trong next set diagram ta vừa thấy bằng cách chọn eta, ta kiểm soát trực tiếp độ phẳng của nghiệm GD tìm được. Và take away ở đây là tool eta nó bằng control flatness of solution. Thì đây là design principle mới, không chỉ để chọn eta để GD nó hội tụ nhanh mà còn chọn eta để GD nó tìm được nghiệm với độ phẳng mong muốn và từ đó kiểm soát Generalization. Và để chứng minh nguyên lý này trên một kiến trúc mạng neuron thực thụ thì chúng ta hãy xem xét một cái mạng một lớp ẩn duy nhất sử dụng hàm kích hoạt bậc 2. Bối cảnh ở đây được thiết lập theo mô hình là teacher student. Trong đó mạng student có nhiệm vụ học hỏi và khôi phục lại các trọng số gốc từ mạng teacher. Thì điểm đột phá của thiết lập này là nhờ hàm kích hoạt bậc 2 mà bài toán huấn luyện mạng neural trở nên hoàn toàn có thể biến đổi và tái cấu trúc về dạng bài toán phân rã ma trận matrix sensing. Siêu tham số mà chúng ta vừa phân tích ở slide trước. Từ cái phép biến đổi này thì một định lý toán học cực kỳ đẹp mắt đã được chứng minh dưới các giả định tiêu chuẩn về phân phối dữ liệu phân phối dữ liệu. Những nghiệm đạt cực tiểu phẳng, tức là những nghiệm tối ưu hóa vế của ma trận Hessian sẽ khôi phục chính xác tuyệt đối các cái vector trọng số gốc
của mạng teacher. Từ đây thì chúng ta sẽ rút ra 3 kết luận mang tính sống còn. Thứ nhất là một cực tiểu phẳng không chỉ là một khái niệm hình học suông, mà nó thực sự là một cái giúp mô hình khôi phục lại chân lý hay là ground truth của dữ liệu. Thứ hai là sức mạnh này bắt nguồn từ sự kết hợp giữa tính tối thiểu hóa chuẩn và điều kiện cân bằng giữa các cái lớp mạng. Và cuối cùng là kết luận kết nối hoàn toàn các cái ý lại với nhau là việc điều chuẩn vế của ma trận Hessian thực chất là chính là cái hệ quả trực tiếp từ thiên kiến do cái bước nhảy lớn tạo ra. Chính việc chủ động sử dụng cái tốc độ học lớn đã tạo ra áp lực ép mô hình nó phải trở nên phẳng, và từ đó nó bảo chứng xuất sắc cho cái khả năng tổng quát hóa của mô hình. Thì cầu nối quan trọng nhất trong phần này là làm sao từ flatness trong parameter space ta suy ra được đặc tính của hàm số. Kết quả của QLS 2024 đã trả lời cho cái câu hỏi này. Ta định nghĩa weighted total variation class là tập hợp các cái hàm f nó thỏa mãn cái điều kiện này. Đấy, đây là measure độ mượt có trọng số với gx là mật độ phân phối dữ liệu. Vùng có nhiều dữ liệu hơn thì g nó sẽ lớn hơn. Cái định lý constant main này tức là LS region nó nằm trong cái TV class này, tức là bất kỳ hàm nào mà GD tìm được khi ở trong LS regime này, tức là lambda max này nó phải bé hơn hoặc bằng 2 chia eta, đều thuộc cái TV này. Đấy. Điều này có nghĩa là cái flatness trong parameter space nó kéo theo cái smoothness trong cái function space. GD nó không chỉ tìm nghiệm có Hessian nhỏ mà nó tìm cả hàm số có x gấp khúc theo nghĩa weighted TV. Thì với cái nhãn nhiễu và thực tế hơn thì bao nó chính xác hơn. TV của hàm học nó được bị chặn bởi tổng của subnet, thì một term nhiễu đó, và một term MSA. Đặc biệt là khi eta lớn thì subnet chúng ta có thể thấy là nó xấp xỉ 2 chia eta nhỏ. Thì khi này thì TV nó nhỏ hơn, hàm mượt hơn, và learning rate càng lớn thì hàm học được nó càng mượt. Hãy xem trực quan thì ta thấy là một cái hàm zigzag đỏ này, TV lớn nhiều gấp khúc, khi áp dụng constraint TV bé hơn hoặc bằng 2 chia eta đủ lớn với eta đủ lớn thì hàm phải trải phẳng ra thành đường cong mượt màu xanh lá như sau. Đây là ý nghĩa của geometric của TV constraint. Thì công thức đây chúng ta có thể thấy đây là công thức mà rào chắn độ cong và learning rate eta. Đây là nấm điều chỉnh trực tiếp cái độ nghiêm ngặt của cái rào chắn này. Để hiểu sâu hơn về cơ chế giới hạn này trong không gian hàm số thì chúng ta cần đưa vào một khái niệm quan trọng là hàm trọng số Gx. Về mặt ý nghĩa thì hàm Gx đại diện cho mật độ phân phối xác suất của dữ liệu huấn luyện trên thực tế toàn bộ miền đầu vào. Và các bạn có thể hãy nhìn vào cái bất đẳng tích tích phân ở cuối slide này. Thì công thức này cho thấy là chuẩn biến phân toàn phần bị chặn trên bởi hai đại lượng là 2 chia cho eta, nhưng sức mạnh điều chuẩn thực tế lại được phân bổ hoàn toàn phụ thuộc vào hàm mật độ Gx. Thì điều này dẫn đến một cái hệ quả hình học vô cùng tinh tế. Ở đây là tại vùng trọng tâm trung tâm của phân phối dữ liệu, thì nơi Gx nó mang giá trị rất lớn thì đạo hàm bậc 2 của Fx nó sẽ bị siết chặt tối đa. Thì sự siết chặt này nó sẽ là ép buộc cái hàm số nó phải trở nên cực kỳ trơn và nhẵn, loại bỏ mọi cái biến động răng cưa. Ngược lại, khi tiến ra các vùng biên nơi cái dữ liệu thưa thớt và Gx nó tiến dần về không thì áp lực toán học nó được nới lỏng và cho phép cái hàm số tự do dao động và uốn lượn. Chúng ta có thể quan sát trực tiếp vào hệ quả này thông qua cái đồ thị minh họa mạng ReLU huấn luyện. Trên tập nhãn nhiễu thì nhìn đường nét đứt màu xanh dương nó tương ứng với cái tốc độ học lớn eta bằng 1. Thì ở khu vực trung tâm thì tràn ngập cái điểm dữ liệu. Đường màu xanh nó đi ngang qua một cách êm ái và trơn mịn nhất có thể, và hoàn toàn phớt lờ đi các cái nhiễu cục bộ. Nó chỉ bắt đầu có độ dốc khi tiến ra cái sát ra hai rìa bên ngoài cùng.
trái ngược hoàn toàn là đường nét đứt màu cam. Với cái eta nó bằng 0,01 thôi, rất là nhỏ. Nó dao động chấp vá một cách mất kiểm soát trên toàn bộ miền. Như vậy thì thông qua hàm trọng số GX á, thì bước nhảy lớn không chỉ là không chỉ làm trơn hàm số một cách mù quáng, mà nó còn biết cách tập trung toàn bộ cái sức mạnh bảo vệ vào cái khu vực lõi của dữ liệu, ngăn chặn tận gốc những cái thảm họa về học vẹt. Và từ cái TV constraint á, thì ta dẫn đến cái Generalization bound. Thì trước tiên ta hãy xem cái đồ thị U-shape risk curve này. Thì trục hoành ở đây là 1 chia cho eta, nghịch đảo của stepsize. Trục tung là MSE trên test set. Thì khi 1 trên eta nó lớn á, tức là eta nó nhỏ, thì GD tìm người zigzag, tức là overfit với MSE nó cao. Khi eta mà nhỏ, khi eta mà nhỏ tức là 1 trên eta nó lớn á, thì GD khi 1 trên eta lớn á, tức là eta nhỏ, thì GD tìm nghiệm zigzag overfit, tức là MSE nó cao. Đấy. Khi mà 1 trên eta nó nhỏ lại á, thì tức là eta nó lớn á, thì GD nó tìm nghiệm too smooth underfit và MSE nó sẽ cao. Ở giữa tồn tại một cái eta tối ưu, sweet spot cân bằng giữa complexity và fit. Kết quả định lượng ở đây là main generalization bound của QL vào năm 2024 như thế này. Chúng ta có thể thấy đây công thức. Đây là bound phụ thuộc vào cái thông số. Chúng ta có thể thấy là có variance nhiễu này, n là số mẫu này, x max là phạm vi input này, eta là learning rate này. Và chúng ta có thể thấy đây là có term của variance nhiễu chia cho n. Đây là 4 mũ 4/5, đây là statistical rate. Và chúng ta thấy cái chuẩn còn lại là regularization effect từ cái last step size. Và chúng ta thấy là khi mà eta tối ưu á, để cân bằng hai term á, thì ta thu được là MSE nó bằng ON mũ trừ 4/5 như thế này. Đây là non-parametric estimation rate đối với tối ưu cho hàm có bound TV. Thì chúng ta có thể thấy so sánh ở đây á, là neural network đối với eta tối ưu nó đạt khoảng chừng này. Kernel regression á, phương pháp chuẩn cho non-parametric regression á, nó chỉ đạt là ôm với n mũ trừ 3/4 mà thôi. Neural network nó đánh bại cái kernel regression về mặt statistical rate, và lý do không phải vì neural network phức tạp hơn, mà vì cái last step size tạo ra implicit regularization nó phù hợp với cấu trúc của dữ liệu. Kernel regression cố định, tức là basic nó function, neural network nó tự thích nghi. Đây là feature learning. Khi feature learning, chúng ta có thể thấy là chúng ta khi mà last step size này nó tới với cái x neuron SC, và tiếp theo là spark representation này, thì chúng ta có thể biết là GD nó không dùng hết k neuron, mà nó tự nhiên chọn một tập neuron nhỏ để đủ để mô tả dữ liệu mà thôi. Thì đây là feature learning. Network nó tự tìm ra cái representation phù hợp thay vì dùng tất cả cái capacity. Thì chúng ta vừa chứng kiến sức mạnh của cực tiểu phẳng trên cái bài toán hồi quy cơ bản. Vậy liệu những cái nền tảng lý thuyết này có thể tiến xa hơn để áp dụng cho các bài toán phức tạp hơn trong thực tế hay không? Thì chúng ta có thể thấy là quan sát trên đồ thị minh họa trên màn hình này, với hai nhóm dữ liệu màu xanh và màu đỏ, định lý về cái độ phẳng không chỉ giới hạn ở hàm suy hao bình phương trong hồi quy, mà nó đã được chứng minh mở rộng thành công sang cái bài toán phân loại sử dụng cái hàm logistics. Thì điểm tuyệt vời là các nghiệm cực tiểu phẳng vẫn duy trì được cái sự ổn định và dập tắt hoàn toàn cái hiện tượng overfit. Điều này khẳng định rằng là mối liên kết chặt chẽ giữa cái độ phẳng và độ trơn của hàm số là một cái thuộc tính phổ quát và hoàn toàn không phụ thuộc vào cái loại hàm suy hao mà chúng ta lựa chọn. Bên cạnh đó thì lý thuyết cũng đã được mở rộng vào không gian nhiễu nhiều chiều.
Trong môi trường này thì chính cấu trúc hình học của dữ liệu sẽ là yếu tố quyết định các cái giới hạn chặng toán học và tạo ra những cái điểm giao thoa thú vị với lý thuyết neural scattering về năng lực biểu diễn của mô hình. Cuối cùng thì hướng nghiên cứu này vẫn đang mở ra vô vàn câu hỏi lớn và đầy thách thức. Liệu giới học thuật có thể nới lỏng các cái giả định khắt khe về phân phối dữ liệu ban đầu? Cơ chế điều chuẩn này nó sẽ thay đổi ra sao nếu chúng ta không để mô hình nội suy hoàn toàn áp dụng kỹ thuật dừng sớm? Và quan trọng nhất là làm thế nào để ánh xạ trọn vẹn những cái chứng minh toán học này lên các cái kiến trúc mạng nó sâu hơn với đa dạng những cái hàm kích hoạt khác nhau. Thì đó chính là cái vùng mới mà đầy tiềm năng đang chờ cái cộng đồng AI tiếp tục khám phá. Tiếp tục tư duy về hàm trọng số thì đồ thị trên màn hình nó sẽ cho ta một cái góc nhìn trực quan hơn về cái cơ chế điều chuẩn ẩn. Đường cong màu cam chính là hàm trọng số GX đại diện cho phân bố của tập dữ liệu. Các bạn có thể thấy rõ là sức mạnh điều chuẩn hoàn toàn tỷ lệ thuận với hình dáng của hàm này. Ở khu vực trung tâm tức là cái phần lõi tập trung nhiều dữ liệu nhất của GX nó đạt đỉnh này. Nó tạo ra một cái lực áp nó cực kỳ mạnh. Nó ngăn không cho cái gradient descent vấp phải các nghiệm sắc nhọn và dập tắt hoàn toàn rủi ro học vẹt. Thì ở đây nghiên cứu QQL và các cộng sự vào năm 2024 nó đã tái khẳng định là cái chốt chặn này quan trọng này. Thì việc duy trì các cái bước nhảy lớn chính là cái tấm khiên bảo vệ mô hình khỏi cái overfitting. Về mặt toán học thì cơ chế này nó có mối liên hệ mật thiết với các chuẩn biến phân hoàn toàn toàn phần L1. Nếu chúng ta hạ cái eta xuống mức quá nhỏ, tấm khiên này nó sẽ vỡ và hàm số lập tức trở nên phức tạp và uốn lượn nó chấp vá. Thì đúc kết lại toàn bộ cái tiến trình này thì chúng ta có một cái thông điệp như sau. Mang tính nền tảng là sự bằng phẳng trong không gian tham số nó hoàn toàn đồng nhất với tính trơn nhãn trong không gian hàm số, và sự trơn nhãn đó chính là cái chìa khóa tối thượng dẫn đến cái khả năng tổng quát hóa hoàn hảo. Bước sang không gian nhiều chiều, chúng ta phải đối mặt với một hiện tượng hình học đầy thách thức gọi là neural scattering. Đây được minh họa rất kỹ qua trực quan qua cái đồ thị trên màn hình. Thì trong không gian cao chiều thì các hàm kích hoạt của neuron hoạt động giống như những cái nhát cắt ấy, băm nát cái không gian đầu vào thành vô số các vùng phân mảnh tuyến tính với cái số lượng tăng vọt theo cấp số nhân. Thì đây chính là cái lời nguyền số chiều mà quen thuộc. Hậu quả là các cái giới hạn toán học bảo chứng cho độ phẳng không còn giữ được cái tính tuyệt đối nữa mà bắt đầu phụ thuộc nặng nề vào số chiều của không gian. Thì trước cái sự hỗn loạn đó, cấu trúc hình học của dữ liệu hay là data geometry thì lại nổi lên một cái yếu tố quyết định. Khả năng tổng quát hóa của hệ thống nó thay đổi trực tiếp trên hình dáng của phân bố dữ liệu, có thể là hình vòng tròn, hình đĩa hoặc là phân phối Gaussian. Một điểm sáng là nếu dữ liệu thực tế nằm trên các cái cấu trúc đa tạp có số chiều thấp thì cái giới hạn chặng toán học sẽ trở nên cực kỳ chặt chẽ và mạnh mẽ. Thì điều này nó thúc đẩy sự ra đời của những hệ thống lý thuyết tối ưu mới, đòi hỏi nhạy bén và gắn liền với cấu trúc hình học của tập dữ liệu. Tự chung lại thì toàn bộ cái bức tranh này nó dẫn đến nghiên cứu của một bài toán then chốt là làm thế nào để chúng ta có thể xây dựng một cái nhịp cầu vững chắc mang trọn vẹn những cái chứng minh lý thuyết hoàn hảo ở không gian một chiều áp dụng vào môi trường huấn luyện đa chiều đầy phức tạp của các cái mô hình deep learning hiện đại. Thì để đối phó với những cái thảm họa gọi là phân mảnh không gian mà chúng ta vừa nhắc đến thì một giải pháp toán học cực kỳ tinh tế nó đã được áp dụng là kiến trúc loại bỏ độ lệch, hay còn gọi là no bias architecture. Thì hãy nhìn vào cái công thức ở cuối màn hình này. Chúng ta sẽ thấy là hoàn toàn không có sự xuất hiện của tham số bias. Về bản chất thì khi thiết lập bias bằng 0 thì chúng ta đang ép buộc tất cả các siêu phẳng phân chia của hàm kích hoạt ReLU phải giao nhau tại một điểm duy nhất là góc tọa độ. Thì hành động này mang một cái ý nghĩa là nó rất là mạnh, tức là nó khóa chặt các cái bậc tự do của neuron trong không gian đa chiều phức tạp. Các neuron giờ đây nó mất đi khả năng dịch chuyển tịnh tiến tự do. Chúng không thể tự ý chạy lung tung để vây bắt hoặc cô lập từng điểm dữ liệu nhiễu lẻ nằm rải rác ở cái
vùng biên nữa, sự phân mảnh không gian nó bị triệt tiêu vì từ ban đầu. Và không chỉ một khái niệm lý thuyết suông trên giấy thì nó đã có giá trị ứng dụng thực tiễn lớn. Đó là chính là lý do cốt lõi giải thích vì sao các cấu trúc mô hình ngôn ngữ lớn hiện đại điển hình như ChatGPT lại chủ động gỡ bỏ hoàn toàn tham số bias. Quyết định này giúp mô hình nó tận dụng trọn vẹn sức mạnh điều chuẩn ẩn sinh ra từ các bước nhảy lớn, thì tạo thành một cái tấm khiên nó vững chắc bảo vệ cái hệ thống hoặc khỏi cái hiện tượng overfitting. Thì chúng ta đã phân tích rất kỹ cơ chế điều chuẩn ẩn trên các mạng neuron hai lớp. Vậy thì câu hỏi đặt ra là điều gì nó sẽ xảy ra khi chúng ta tăng số lượng lớp ẩn lên để tạo thành các mạng deep learning nó thực thụ. Thì chúng ta hãy quan sát cái đồ thị phía trên màn hình. Khi mà độ sâu của mạng trục hoành depth này nó tăng lên thì tỷ lệ khôi phục lại chính xác các trọng số gốc recovery rate này nó bắt đầu có dấu hiệu suy giảm rõ rệt. Điều này chỉ ra rằng các giới hạn toán học và khả năng bảo chứng hội tụ hoàn hảo ở mạng hai lớp không còn giữ được sự nguyên vẹn. Thay vào đó thì các kiến trúc sâu hơn, cơ chế điều chuẩn ẩn sẽ tiến hóa và bị chi phối bởi các cái chuẩn toán học phức tạp khác, chẳng hạn như chuẩn L1 hay chuẩn hạt nhân. Mặt khác thì chúng ta có thể thấy là sự khác biệt trong thiết kế vi mô giờ đây nó đã tác động đến vĩ mô. Quyết định giữ hay bỏ cái tham số bias như BERT hay là GPT thì sẽ trực tiếp định hình cái cách thức và sức mạnh của hệ thống điều chuẩn ẩn này. Chuyển sang cái khía cạnh học biểu diễn thì chúng ta có thể thấy là cái đồ thị bên dưới này thì dưới áp lực của bước nhảy lớn thì thay vì học dàn trải thì các cái neuron nó bị ép buộc phải chuyên biệt hóa sâu sắc cho từng vùng cái đầu vào nhất định. Thì quá trình này nó sinh ra những cái biểu diễn dữ liệu có cấu trúc nó chặt chẽ, và thậm chí cái hệ thống sẵn sàng là bức tử một cái lượng lớn neuron để thể hiện qua các cái nhãn dash trên cái đồ thị này để ép mô hình nó đạt được cái sự thưa thớt tối đa. Tóm lại là cái việc gia tăng độ sâu của mạng chắc chắn mang theo cái sự phức tạp khổng lồ về mặt toán học. Thế nhưng chính trong cái sự phức tạp đó thì nó lại kích hoạt những cái cơ chế điều chuẩn hoàn toàn mới, mở ra một cái chân trời mới cho cái chúng ta trong cái việc khám phá về cái động lực học trong cái deep learning. Thì cái lý thuyết trên nó xây dựng cho square loss với logistic loss thường dùng hơn trong classification. Thì đây là một cái câu chuyện phức tạp hơn. Điều kiện của LS đơn thuần thì chưa đủ để đảm bảo là generalization như cái hàm f theta này. Đặt ra câu hỏi tại sao thì vì logistic loss nó không có boundaries below, có thể có hàm sát nít nhưng nhỏ hơn cái chuẩn của theta này đến cái vô cùng. Thêm điều kiện chuẩn của theta tức là bằng honor, tức là norm của tham số nó không tăng không quá nhanh. Kết hợp với LS thì norm control thì lý thuyết generalization nó sẽ hoạt động được. Tiếp theo là neural stuttering là hiện tượng xảy ra trong không gian nhiều chiều. Mỗi neuron nó có thể cô lập riêng biệt một điểm dữ liệu và fit nó một cách nó riêng lẻ. Thì kết quả ở đây là catastrophic overfitting nó ở vùng boundary thì mạng học được cái pattern tốt ở trung tâm nhưng có thể làm bất cứ điều gì ở cái vùng rìa. Và đây là những cái câu hỏi mở và cơ hội nghiên cứu cho những ai quan tâm. Đầu tiên là multi-layer network, với L nó phải lớn hơn 2 layer thì implicit bias nó thay đổi hoàn toàn, design norm nó khó phân tích hơn. Thứ hai là non-linear activation, GLU này, CLU trong transformer không có lý thuyết tương ứng này. Convolutional và attention layer, kiến trúc phức tạp tương tác với stepsize như thế nào này. Rồi data geometry khi dữ liệu nằm trên manifold thấp chiều, stepsize nó sẽ có lợi thế gì thêm này. Thì phần này kết thúc bằng một bức tranh toàn cảnh là last stepsize không hoạt động một mình mà generalization trong deep learning là kết quả của sự tương tác giữa 4 cái lực là data distribution này, phân phối dữ liệu quyết định vùng cân smooth này,
loss function này, đây là logistic hay là square loss, cần thay đổi implicit bias này, architecture này, như no bias này, depth này, width này, tất cả đều rất quan trọng. Và optimizer, last step size là cái nhân vật chính ở đây. Mũi tên từ 3 yếu tố đầu dẫn đến optimizer nói lên một điều là hiệu quả của last step size phụ thuộc vào ngữ cảnh, không có one size fits all. Flashness hữu ích khi tương tác đúng với cấu trúc dữ liệu và model. Đây là message quan trọng nhất của toàn bộ cái phần này. Chúng ta kết thúc phần 2 với 5 cái takeaway. Hãy để những điều này động lại như sau. Một là last step size, flash minimal, đến provable generalization, thì đây là chuỗi nhân quả mà toàn bộ cái phần này đã xây dựng từng bước, không phải là cơ chế. Hai là với cái matrix sensing và cái quadratic neural network thì flash minimal chính xác là recover ground truth, tức là nó không phải gần đúng mà nó là exact. Hai là với matrix sensing và quadratic neural network, flash minimal chính xác là recover ground truth, không phải gần đúng mà là exact. Đây là kết quả mạnh nhất, cả optimization lẫn generalization nó đều tối ưu. Ba là với ReLU neural network flashness trong parameter space kéo theo weighted TV constraint trong cái function space, thì cái learning rate eta đóng vai trò là núm điều chỉnh smoothness và định hướng và định lượng. 4 với optimal eta này thì MSE đạt ON mũ trừ 4/5 này, tốt hơn kernel regression. Thì neural network không chỉ là impressive hơn mà chúng còn cái statistically efficient hơn khi được train đúng cách so với cái kernel regression. 5 là neural scattering là cạm bẫy trong 2 dimension này, way decay hoặc no bias giúp phòng tránh, thì đây là lý do thực nghiệm tại sao way decay vẫn được dùng rộng rãi dù cho over parameterize. Và khi kết thúc toàn bộ cái tutorial này thì chúng ta có thể nói là last step size is not just about optimization, except what you did learn. Bắt đầu từ một câu hỏi đơn giản về tốc độ hội tụ thì chúng ta đã đi đến một cái kết luận sâu sắc hơn nhiều. Learning rate không chỉ là hai parameter kỹ thuật mà nó là kiến trúc quyết định cái loại nghiệm nào được học, hàm nào được tìm và model có generalize hay không. Đây là lý do tại sao cái learning rate schedule one up và learning rate terming vẫn là cái trọng tâm của cái deep learning engineering. Để khép lại bài tutorial ngày hôm nay thì chúng ta sẽ điểm qua một vài phần chính lại như sau. Thì qua phần 1 thì chúng ta thấy rằng là cái thước bước nhảy lớn nó không hề phá hỏng quá trình huấn luyện mà nó lại tạo ra một cái trạng thái hội tụ bất ổn. Và phần 2 là cái điều mới nó thực sự xuất hiện, đó là sự hỗn loạn của những cái epoch đầu tiên nó đóng vai trò như một bộ điều chuẩn ẩn, nó vô cùng mạnh, chủ động tạo ra lực đẩy áp mô hình né tránh những cái cực tiểu sắc nhọn mang tính học vẹt để đưa cái toàn bộ cái system nó an toàn xuống những cái đáy phẳng. Thì thông điệp lớn nhất mà bài tutorial này muốn gửi đến tất cả mọi người là trong cái deep learning thì sự mất ổn định không phải là một lỗi hệ thống cần được khắc phục, mà nó chính là một tính năng, một cốt lõi, một nguồn tài nguyên toán học vô giá định hình nên cái sự thông minh của mô hình. Thì video tutorial đến đây đã kết thúc và em xin cảm ơn thầy và tất cả các bạn đã đón xem cái video tutorial này. Hy vọng rằng là những cái góc nhìn lý thuyết ngày hôm nay nó đã có thêm những cái góc nhìn mới hơn cho thầy và các bạn, một cái lăng kính mới cho các nghiên cứu trong tương lai mà em đã trình bày. Xin cảm ơn.